Mẹ ơi, con đói. Tiểu Ngư ngoan, ăn chút cháo đi con. Chẳng phải tôi vừa đi đánh cá sao, bị sóng cuốn đi rồi mà, đây là đâu? Đây không phải biển sao, sao lại có cá chép ở đây, đằng nào cũng chết. Tôi làm người tốt cứu cậu một lần. Thiện ác có báo ứng. Ta là con trai Long Vương. Đã cứu mạng ta. Ta sẽ giúp một tâm nguyện. Phàm nhân, có nguyện vọng gì? Lâm Thương này, nếu có kiếp sau, dù chết tôi cũng không ở bên anh. Kiếp này tôi có lỗi với họ. Nếu có thể làm lại, tôi muốn quay về lúc vợ con còn bên cạnh. Đồ không có lương tâm, còn biết đường vác mặt về à? Năm 1989, mọi thứ không phải mơ. Tôi thực sự đã quay về quá khứ. Tô Huyền, Điểu Ngư, các người vẫn còn sống, tốt quá, các người vẫn còn sống. Ông Lý, đừng chạm vào tôi. Con trai ông bắt nạt Tiểu Ngư, lúc con bé bị đánh, ông ở đâu? Tiểu Ngư đang ốm sốt, con sốt mê man cần tiền chạy chữa. Ông ở đâu? Tôi làm ra đồng nào cũng đưa mẹ. Tôi quỳ xuống, xin bà ấy chút tiền mua đồ ăn cho con, bà ấy lại bảo Tiểu Ngư chết đói là vừa, còn ông ở đâu? Kiếp trước cũng chính là hôm nay, Tô Huyền quỳ lại Triệu Quế Lan 3 tiếng, bà ta vẫn dửng dưng, bảo chỗ đồ ăn đó, phải để dành cho con trai Lâm Cường, khi đó tôi quá hèn nhát, chẳng dám bênh vực vợ con, Tô Huyền tuyệt vọng, ôm con bé nhảy xuống biển. Kiếp trước tôi thật quá ngu xuẩn, tiền làm ra đều đưa mẹ Triệu Quế Lan, bà ấy vì vợ Lâm Cường, đẻ được thằng cháu đích tôn mà đem hết tiền cho nhà nó. Đời này, tôi không dây dưa với lũ hút máu này nữa. Tô Huyền, anh xin lỗi. Trước đây anh khốn nạn quá, từ nay về sau, anh không để hai mẹ con chịu khổ nữa. Anh đi kiếm chút gì cho con ăn đây. Mùa này, ngoài bãi biển chắc có đồ ăn. Ngao với cua nhỏ. Đủ cho con Tiểu Ngư no bụng là được. Mấy đốm sáng trắng này là gì? Cua gạch đây mà. Lại còn là cua gạch thượng hạng. Loại cua xanh đầy gạch này, ngoài chợ bán cũng phải 10 đồng một cân, ba con cua này, con nào cũng tầm một cân, thế là 30 đồng rồi, gần bằng nửa tháng lương của công nhân rồi, mấy đốm sáng trắng kia, chính là chỗ lũ cua đang trốn, chẳng lẽ mình cảm nhận được vị trí hải sản? Ba con này mới chỉ là bắt đầu. Tô Huyền, Nghiểu Ngư, hai mẹ con chờ nhé, đời này tôi không để hai người đói nữa. Hôm nay thế thôi, Tiểu Ngư đang đợi ở nhà, nhiều cua thế này, cuối cùng cũng cho hai mẹ con ăn bữa ngon. Mẹ, bố có mang đồ ăn về thật không? Lâm Thương, tôi còn tin anh được không? Tô Huyền, Nghiểu Ngư, xem tôi mang gì về này. Đây là cua gạch. Anh lấy ở đâu ra thế? Tôi nhặt ở bãi biển thôi, hôm nay may mắn thật, vớ được cả ổ, bố cho con với mẹ ăn thật à? Đúng rồi, ngoan nào. Bố làm cua cho hai mẹ con ăn ngay. Tiểu Ngư, ăn cua đi con. Ngon quá bố ơi. Mình cũng ăn đi, đừng nhìn nữa, nhưng mẹ anh thì sao? Bà ấy mà biết anh bắt được cua mà không mang về, chắc chắn sẽ nổi giận đấy. Từ hôm nay, từng đồng tôi kiếm được, từng thứ tôi mang về, đều là của ba chúng ta, không liên quan gì đến bà ấy cả. Anh nói thật chứ? Thật, trước đây là tôi hèn nhát, để hai mẹ con chịu khổ rồi, từ giờ trở đi, tôi nhất định sẽ đối tốt với hai mẹ con. Bố thay đổi rồi. Tiểu Ngư thích bố nhất.
đã được sống lại một đời. Đã đến lúc cắt đứt với đám hút máu đó rồi. Ăn nhiều vào cho khỏe mạnh. Mẹ, con có chuyện muốn bàn với hai người. Tiểu Bảo sắp vào lớp 1 rồi, trường làng mình không ổn đâu, mấy lão nhà quê ấy dạy dỗ được gì. Con hỏi thăm rồi, lên huyện học phí mượn trường 300, cộng thêm tiền ăn học, phải 400. 400 thì 400. Cháu đích tôn nhà họ Lâm, sau này phải làm quan. Tiền nong đáng gì, anh con làm bến tàu. Tiền nó đưa mẹ giữ cả. Đủ tiền học rồi, mẹ thương con nhất. Hôm qua con Tô Huyền lại tới à? Hừ, hai đứa báo hại. Chết đói thì mặc xác, cho tiền là mất trắng. Mẹ còn lạ gì nữa, con bé con thôi. Nuôi làm gì? Phải con thì vứt đi rồi. Bà ơi, con ăn cá. Được, bà gắp cho. Ăn cho khỏe vào. Sau này làm quan. Kiếp trước tiền vợ chồng tôi làm lụng, bị Triệu Quế Lan lấy sạch, bảo là giữ hộ tôi, thực ra toàn đưa cho nhà thằng Cường, mỗi khi tôi cần tiền, bà ta lại tìm đủ lý do thoái thác. Kiếp trước tôi thật mù quáng, cứ nghĩ máu chảy ruột mềm, nghĩ hiếu thuận, giúp anh em là lẽ đương nhiên, ai ngờ vợ con tôi phải chết thảm, chính tôi cũng bỏ mạng dưới biển, họ dùng tiền mồ hôi của tôi, lại chửi con bé là đồ báo hại, đời này tôi không làm kẻ nhu nhược nữa, các người nợ tôi và Tô Huyền, tôi sẽ đòi lại cả gốc lẫn lãi. Lâm Thương, mày điên à? Đồ sát nhân, mày muốn giết cháu tao à? Tao nói cho mày biết, Tiểu Bảo mà có mệnh hệ gì, tao không để yên cho mày đâu, con gái tôi nằm đó sắp chết đói. Mà các người lại ăn sung mặc sướng, còn chửi nó là đồ báo hại. Mẹ nói sai à? Con bé Tiểu Ngư đó, sớm muộn cũng gả đi, chẳng phải đồ báo hại thì là gì? Nói đúng đấy, Tiểu Bảo sắp đi huyện học, tiền đó phải để đóng phí học cho nó, không còn tiền cho con bé đó ăn đâu, lấy tiền tôi cho con trai Lâm Cường học. Anh là anh cả, tiền của anh là tiền của nhà này, Tiểu Bảo là đích tôn nhà họ Lâm, sau này nó phải nối dõi tông đường, anh là bác nó, bỏ tiền cho nó học là đúng rồi, con gái tôi đói đến xanh xao, các người lại ăn uống linh đình, còn giữ tiền mồ hôi nước mắt của tôi, không nỡ bỏ ra một xu cho con tôi ăn, lại đem đi nuôi con thằng Lâm Cường. Lâm Thương, anh nói năng kiểu gì đấy, mẹ đã bảo rồi, chúng ta là một nhà, anh đưa tiền cho Tiểu Bảo đi học đi, sau này nó thành đạt sẽ nhớ ơn anh. Vẫn trơ trẽn như ngày nào. Ích kỷ, cay nghiệt. Kiếp trước tôi quá nhu nhược, lần này tôi không để thế nữa. Mày muốn tạo phản à? Mày dám đánh em trai mày, tao đánh chết Quân ăn cháo đá bát. Nó dám mắng con gái tôi đánh nó thì sao? Con danh đó đáng bị chửi. Tô Huyền, con đàn bà không biết đẻ con trai đó cũng đáng chết. Lâm Thương, mày dám vì con danh đó mà đánh mẹ với tao? Mày còn là người nhà họ Lâm không? Nghiệt ngã quá, thật là nghiệt ngã. Sao tao lại đẻ ra loại vong ơn bội nghĩa như mày? Mày định làm gì? Đó là tiền của tôi, cấm đụng vào. Tôi làm bục mặt ở bến tàu. Kiếm được đồng nào đều đưa hết cho bà. Giờ bà bảo là tiền của bà. Mày là do tao đẻ ra, mạng của mày cũng là của tao, tiền của mày đương nhiên là của tao. Kiếp trước tôi tưởng hiếu thảo là phải hy sinh vô điều kiện, tưởng giúp em trai là bổn phận của người anh, nhưng kết quả thì sao? Vợ con tôi nhảy xuống biển tự vẫn, đám người nhà này lại đứng cười cợt, thậm chí còn nói chúng chết là đáng. Mày bỏ xuống ngay. Đó là tiền học của Tiểu Bảo, mày mà dám lấy đi, tao chết cho mày xem. Bấy lâu nay tôi đưa bà không chỉ có thế, còn lại coi như bố thí. Lâm Thương, hôm nay mày dám lấy một xu, tao cho cả làng biết mặt mày. Xem mày còn mặt mũi nào ở làng này. Lâm Thương, mày dám lấy tiền, đừng hòng bước chân vào nhà này, tao cũng không nhận mày là anh. Đúng ý rồi đấy. Từ hôm nay, tôi và các người không còn liên quan. Bà con ơi ra xem này, thằng con bất hiếu đánh mẹ. Tôi khổ cực nuôi nó khôn lớn. Nó lại vì con đàn bà kia, mà đòi từ mặt tôi. Có chuyện gì thế? Lâm Thương vốn hiếu thảo mà. Sao lại cãi mẹ thế kia? Đúng đấy, người một nhà, có mâu thuẫn cũng đừng động tay. Bà con làng xóm phân xử cho tôi vất vả nuôi nó khôn lớn.
cho ăn cho mặc đầy đủ, giờ nó cứng cánh rồi, dám đánh cả mẹ đẻ, còn cướp tiền dưỡng già, nó muốn ép tôi chết đây. Bà con thấy cả rồi chứ, Lâm Thương là đồ bất hiếu, mẹ tôi vất vả nuôi nó khôn lớn, thế mà vì người ngoài, nó đòi đoạn tuyệt với gia đình, loại người này phải bị trời phạt. Lâm Thương, mẹ nuôi cậu khôn lớn đâu dễ gì, dù có mâu thuẫn cũng không được đánh người, truyền ra ngoài thì còn ra thể thống gì, đúng đấy, dù sao bà ấy cũng là mẹ đẻ cậu làm thế là quá bất hiếu, tôi thật khổ quá đi, nuôi phải đứa con vong ơn bội nghĩa, tôi nhịn ăn nhịn mặc, dành hết mọi thứ tốt cho nó, kết quả nó vì người ngoài mà đánh mắng tôi, còn đòi cướp tiền dưỡng già, tôi sống còn có ý nghĩa gì nữa, thà đâm đầu chết đi cho xong. Lâm Thương bị con Tô Huyền kia, cái con hồ ly tinh đó mê hoặc rồi, từ khi lấy nó là quên hết gốc gác. Giờ đến mẹ đẻ, em trai cũng không nhận, nhà họ Lâm sao lại sinh ra loại này, thím Dương, bác Trương, các bác bảo tôi bất hiếu, bảo tôi là kẻ vong ơn, vậy hôm nay tôi sẽ nói cho ra nhẽ, sự tình rốt cuộc là thế nào, đừng nghe nó nói, nó chỉ muốn tìm cớ thôi, cớ sao, nhà tôi giờ củ khoai cũng chẳng còn, vợ tôi đêm qua đã quỳ ở đây, cầu xin mẹ tôi suốt 3 tiếng. Xin mẹ chút tiền mua đồ ăn cho cháu, mọi người biết mẹ nói gì không? Mẹ bảo con bé là đồ bỏ đi, chết đói cũng đáng, một xu mẹ cũng không đưa. Quế La, mua chút đồ ăn đáng mấy đâu. Lâm Thương nói thật đấy à, nói bậy nói bạ, chuyện không như nó nói đâu. Hừ, đã bảo tôi nói bậy thì tôi nói rõ cho mọi người nghe, hồi tôi làm thuê ở bến tàu, ngày nào cũng bán mặt cho đất, tiền lương mỗi tháng tôi đều đưa hết cho mẹ, vợ con tôi theo tôi, cả năm chẳng được miếng thịt, Tết đến chẳng dám mua áo mới. Thế mà mọi người xem họ đang ăn gì? Con tôi ở nhà đói lả người. Họ lại ở đây ăn sung mặc sướng, chẳng chịu bỏ ra một xu mua đồ ăn. Họ còn bảo tiền của tôi là tiền của nhà. Tiểu Bảo là đích tôn nhà họ Lâm, tôi làm bác phải lo tiền cho nó học. Vậy tôi muốn hỏi một câu, con gái tôi rẻ rúng thế sao? Nói càn, tôi nói thế bao giờ? Con Tô Huyền xúi anh vu khống tôi à? Tôi là bà nó cơ mà, tôi để nó chết đói được à? Chính con hồ ly tinh Tô Huyền, về nhà này chẳng có ý tốt gì, giờ còn xúi nó cướp tiền của mẹ, loại đàn bà không ra gì. Đúng đấy, không phải nó xúi giục, con trai tôi sao ra nông nỗi này? Mọi người đừng để nó lừa. Quế An, Tần Tiểu Bảo nhà bà khỏe thật đấy. Trắng trẻo mập mạp, nhìn là biết không thiếu ăn. Đúng, hôm nọ tôi thấy con bé Tiểu Ngư, gầy rộc cả người. Đứa trẻ 5 tuổi, gió thổi là bay, cùng là trẻ con trong làng, sao khác biệt thế nhỉ? Tôi thiên vị chỗ nào? Tiểu Bảo là con trai thì phải ăn nhiều. Hơn nữa, con bé Tiểu Ngư vốn ăn ít. Liên quan gì đến tôi, ăn ít, thế bà đã cho nó miếng nào chưa? Mẹ đã cho nó hạt gạo nào chưa? Tô Huyền quỳ trước mặt mẹ 3 tiếng rồi, mẹ còn chẳng thèm nhìn nó lấy một cái. Tôi không sống nữa, con là con trai mẹ, nuôi con khôn lớn nhọc nhằn, giờ lại muốn làm mẹ chết tức tưởi sao? Mẹ muốn chết thì chết đi, không liên quan đến con. Từ hôm nay, tôi, Lâm Thương, cắt đứt với nhà này. Sau này, ai còn dám đến quấy nhiễu vợ con tôi đánh gãy chân kẻ đó. Anh về rồi. Ừ, anh về rồi. Anh có mua ít đồ. Lâm Thương, anh lấy đâu ra tiền mua đồ? Anh vừa qua chỗ Triệu Quế Lan. Lấy lại tiền của mình rồi, còn dư ít tiền đây. Em xem nhà mình cần mua gì thêm không, giao hết cho em đấy. Mẹ thật sự chịu đưa tiền cho anh sao? Bà ấy đương nhiên không chịu, nhưng đó vốn là tiền của anh, giờ anh đã ra ở riêng rồi, bà ấy không chịu thì làm gì được. Anh nói ra ở riêng. Ừ, từ nay về sau, tôi với Triệu Quế Lan, Lâm Cường không còn là người một nhà, họ sống chết thế nào, tôi không quan tâm. Anh thực sự đã ra ở riêng với mẹ rồi sao? Bà ấy đã đồng ý, không đồng ý cũng phải đồng ý, tiền tôi đã lấy về rồi, lời cũng đã nói rõ, từ nay không ai bắt nạt được hai mẹ con em nữa. Anh có biết không, em đợi câu này của anh bao lâu rồi? 3 năm rồi, mỗi lần mẹ bắt nạt hai mẹ con mình, em đều tự hỏi, rốt cuộc khi nào mới chịu lên tiếng vì mẹ con em, anh biết cả mà, trước đây là anh khốn nạn, để hai mẹ con chịu thiệt thòi rồi. Sao mẹ lại khóc rồi? Bố, có phải bố lại bắt nạt mẹ không? Không, bố không bắt nạt mẹ đâu, mẹ đừng khóc. Tiểu Ngư ngoan lắm, Tiểu Ngư rất nghe lời. Mẹ chỉ là quá vui thôi. Bố phải đối xử tốt với mẹ đấy nhé. Được, bố hứa với con. Bố ơi, bố định đi đâu thế? Bố đi kiếm tiền mua đồ ngon cho Tiểu Ngư ở nhà với mẹ đi, bố về ngay, con muốn đi cùng bố. Ngoan, gió biển lạnh lắm. Không, con muốn đi với bố. Được rồi, bố cho đi. Nhưng phải nghe lời, không được chạy lung tung, không được nghịch nước, ngồi yên đợi bố nhé. Vâng, con nghe lời, con không chạy đâu. Lâm Thương, có sao không anh? Yên tâm, anh trông con.
về sớm nhé. Biết rồi. Bố ơi, biển có gì ngon? Nhiều món ngon lắm. Có ngon hơn cua hôm qua không? Tất nhiên, con phải ngoan. Bố mới tìm được chứ, con ngoan nhất mà. Con ngồi yên đây nhé. Đằng kia có đồ tốt. Hàng đẹp đấy. Chắc bán được giá. Bào ngư, sò điệp tươi đây. Bào ngư này được đấy, bán sao? 3 đồng một con, sò điệp 1 đồng một con, ngao 5 hào một cân, bác cứ chọn đi. Ôi, bào ngư gì đây? Sao trông lạ thế? Đây là bào ngư chín lỗ, hàng tự nhiên mới đánh bắt. Bác nhìn vỏ bám đầy hài này, không phải tự nhiên không thế. Con này bao nhiêu? 30 đồng, không bớt. 30 đồng. Ông đi cướp à? 30 đồng một con. Điên rồi. Chắc nó điên vì tiền rồi. 30 đồng cơ đấy. Bào ngư chín lỗ này, gặp người biết hàng. 100 đồng cũng đáng. Mời bà con ghé xem. Hải sản tươi sống đây. À, đây là bào ngư chín lỗ. Đúng là chín lỗ rồi. Bác tinh mắt thật, hàng tự nhiên mới đánh sáng nay. Tôi mở nhà hàng 15 năm rồi, thu mua hải sản khắp nơi. Nhưng loại bào ngư này, tôi mới thấy lần đầu, 31 con, không bớt. Hàng ngon thế mà chỉ 31 con. Bào ngư này ông có mấy con? Không thừa không thiếu, đúng 30 con, tôi lấy hết chỗ này. 31 con, bác đưa thừa 100 rồi. Chú em, hàng này hiếm lắm. Tôi trả 1.000 là còn hời đấy, lần tới có hàng này, tìm tôi ngay nhé, không để chú thiệt đâu. Vâng, có hàng tôi báo bác ngay. Bào ngư thường bán sao? 3 đồng một con, cho tôi 5 con, nhà có cụ thượng thọ, mua về cho sang. Tôi cũng lấy, tôi cũng lấy. Ấy, từ từ thôi, bào ngư chín lỗ 1.000, bào ngư thường 45, sò điệp 28, ngao 7 đồng rưỡi. Tổng là 1.090 đồng 5 hào. Một ngày kiếm hơn 1.000 đồng. Trước đây nằm mơ cũng chẳng dám nghĩ. Thế này là bao nhiêu tiền? 1.090 đồng 5 hào, cái gì? 1.000? Gặp được ông chủ biết hàng, ông ấy bảo sau có hàng tốt cứ mang đến, giá cả dễ tính. Tôi đã bảo rồi mà, nhất định sẽ cho mẹ con em cuộc sống tốt. Lâm Thương có nhà không? Nhị cậu, sao cậu lại đến? Nghe bảo ông đã ra ở riêng với bà Quế Lan rồi à? Dứt khoát rồi, Lâm Thương, ông cuối cùng cũng tỉnh ngộ rồi. Ông có biết trước đây ông hèn nhát thế nào không? Tiền làm ra toàn nộp cho mẹ ông, vợ con ông thì đói rạc cả người. Mà ông chẳng dám hé răng nửa lời. Ông có biết người trong làng gọi ông là gì không? Tôi biết. Đồ hèn nhát. Ông biết là tốt rồi, tôi nói cho ông hay, ở cái nhà đó, ông chẳng khác gì con trâu kéo cối xay, việc nặng làm hết, cỏ xấu ăn cùng, cuối cùng còn bị đem xẻ thịt, mẹ ông chỉ biết có Lâm Cường và thằng con béo của nó thôi, ông chẳng là cái gì cả. Sau này sẽ không thế nữa, nhị cậu, trước tôi ngu, để Tô Huyền chịu khổ rồi. Cuối cùng cũng ra dáng đàn ông. Chị dâu, trước Lâm Thường khốn nạn làm chị tủi thân. Giờ anh ấy tỉnh ngộ rồi, chị cứ xem anh ấy thể hiện, nếu anh ấy còn dở chứng, chị cứ tìm tôi thay chị đánh nó. Nhị cậu, ông có muốn phát tài không? Phát tài gì cơ? Muốn phát tài thì vác cần câu đi. Theo tôi ra biển, tôi dạy ông. Để xem ông dở trò gì. Lâm Thương, cậu cũng đi câu à?
Tôi thả thính chỗ này rồi, cá tụ lại hết rồi, đừng có lại gần đây, bác Tôn yên tâm, cháu không tranh với bác. Lâm Thương, cô ở đây thật à? Nước nông thế này, có cá không đấy? Nhìn lão Tôn kìa, họ câu đằng kia, sao mình phải đi xa thế? Tin tôi thì vùng gần đi. Nếu tôi đoán không nhầm, điểm sáng trắng kia chỉ là cá tạp rẻ tiền thôi, đốm xanh thì đáng giá hơn chút. Còn đốm xanh dương là cả đàn cá quý đấy. Lâm Thương, có cá thật không đấy? Tôi ngồi gần nửa tiếng rồi, chẳng thấy động tĩnh gì cả. Chờ tí, sắp có rồi. Lâm Thương, về thôi. Chẳng có bóng cá nào đâu. Cá cắn câu rồi, cá to. Cá mú kìa, trời ơi, cá mú to thế này, Lâm Thương, ông thành tiên rồi à, chỗ này mà cũng có cá mú, lại còn to thế này. Thế nào, tôi nói có sai đâu, cần câu ông có phép à? Sao ông thả là có cá, tôi thả mãi chẳng được con nào, ông tự thử xem. Thôi, bỏ đi, số tôi không có duyên với cá. Được rồi. Lâm Thương, nói thật đi. Ông tìm thấy ổ cá à? Vùng này tôi câu từ bé, chưa từng thấy con cá mú nào to thế này. Sao thế? Sao thế? Câu được gì rồi? Đây là cá mú. Cá mú to thế này. Tôi câu ở vùng này 20 năm rồi, cá mú to nhất cũng chỉ vài cân, của ông phải 10 cân rồi nhỉ? Trời đất ơi, cá này bán được khối tiền. Lâm Thương, ông gặp may kiểu gì thế? Chúng ta ngồi cả ngày, chỉ câu được mấy con cá con, ông vừa đến đã được con to thế. Chắc tại chỗ ngồi, để tôi thử. Đi, mình đổi chỗ đi, đổi chỗ, chỗ này đang tốt mà, đi phí lắm, ông nhìn xem, người ta đang trực chờ kìa, dưới nước hết cá rồi, ở lại cũng phí công thôi. Ông nhìn họ tranh nhau kìa, cứ như chiếm được chỗ đó là có cá to vậy. Kệ họ đi, cá đi hết rồi. Chỗ đó giờ chẳng còn con cá nào đâu. Sao ông biết cá đi rồi? Ối giời, lại dính cá to rồi. Này, này, đây là tinh cá à? Tôi sống ngần này tuổi mới thấy con cá mú to thế này. Tin tôi đi, chuẩn đấy. Lâm Thương, vận ông lạ thật. Nói thật tôi nghe xem, ông thờ thần nào đấy? Lâm Thương, tối rồi, chỗ này chắc hết cá rồi. Khi nào mình về? Chưa tới lúc phát tài. Phát tài gì? Phát tài, không phải cá mú à? Cá mú tuy quý thật, nhưng chưa phải hàng hiếm. Chờ thủy triều rút đi. Đi, theo tôi. Mấy con trước chỉ là thường. Phen này chắc chắn ngon. Dịch và thuyết minh bởi bình luận phim. Đây là cá quý. 1 cân 40 đồng. Chỗ này toàn hàng cực phẩm. Chắc còn đắt hơn đấy. Sao ông biết dưới này có? Chỗ này chưa ai tới cả. Thủy triều rút tự nhiên nó lộ ra thôi, trước không ai tới vì không ai biết có đồ. Lâm Thương, ông vét sạch kho Long Vương à? Phen này chắc phát tài thật rồi. Thế này bán được bao nhiêu 1 cân? Chắc tầm 40, nói thật đi Lâm Thương. Ông là Long Vương chuyển thế à? Ông chỉ cần biết là, theo tôi không thiệt đâu, được, ông không hại tôi là được. Alo, phải ông chủ Trương Quý không à? Tôi đây, ai đấy? Ông chủ Trương, tôi là người hôm nọ ở chợ, bán bảo ngư cửu khổng đây, họ Lâm à, chú Lâm, lại có hàng ngon à? Ông chủ Trương, tôi có lô hải sản cực phẩm. Con nào cũng dài bằng cánh tay, hàng đẹp lắm, còn mấy con cá mú hoang dã nữa, con nào cũng tầm 10 cân, chú Lâm nói thật chứ, ông chủ Trương không tin, có thể đến xem tận mắt, hàng chuẩn giá thật, không lừa lọc ai cả, chú Lâm giữ hàng nhé, đừng bán cho ai đấy, sáng mai tôi đến ngay. Ông chủ tỉnh về đã đến chưa? Chưa, ông ngồi đi.
Chú tìm chỗ này khó thật đấy. Bác vất vả rồi, mời bác vào trong. Chú xem, hàng này đẹp thật. Tôi buôn hàng tỉnh mười mấy năm, chưa thấy mẻ nào đều thế này. Chú nhìn gai thịt này, dày dặn lắm, thân mình đầy đặn, màu đen bóng. Đúng là hàng cực phẩm. Bác xem thêm con này. Cá mú hoang dã đấy, con này chắc 16 cân. Cá mú cỡ này, ở nhà hàng trên tỉnh bán được giá lắm. Tôi không vòng vo nữa. Chú ra giá đi, tôi lấy hết, bác là người sành sỏi, bác cứ ra giá đi, 2.000 đồng. Tôi lấy tất cả. 2.000 à, rẻ quá, bác thấy hàng rồi đấy. Ít cũng phải 40 đồng, chỗ này 50 cân, thêm mấy con cá mú nữa, 2.000 hơi ít bác ạ. Chú nói phải đấy, 2.000 quả là ít, thế này, tôi trả 3.000, chú thấy sao? Ông Trương, tôi biết 2.000 là ít, nhưng 3.000 có hơi nhiều không? Số dư ra đó, coi như tôi kết bạn với chú. Ông Trương hào sảng quá, nhưng tôi có một yêu cầu, chú cứ nói, tôi chỉ lấy 1.000 tiền mặt, 2.000 còn lại, tôi muốn đổi lấy một con thuyền đánh cá ra khơi được, mới 8-9 phần, loại có gắn máy nổ ấy. Tôi biết, ông Trương hay thu mua hải sản quanh đây, dành chuyện tàu thuyền lắm, kiếm con thuyền cũ chắc không khó. Được. Tôi đồng ý, tôi quen một lão chủ thuyền ở xã bên, lão già rồi, không định đi biển nữa. Thuyền đó năm ngoái mới đại tu, gỗ làm bằng gỗ du già, máy nổ là hàng Nhật bãi, máy khỏe, chạy 20-30 cây số tốt. Ông Trương, chốt nhé. Đây là sao? Tiền công cậu theo tôi đi biển 2 hôm nay đấy, 500 đấy, cầm lấy. Không được, cầm tiền này tôi không yên tâm, tôi mới theo anh có 2 chuyến, bắt được mấy con cá, anh cho tận 500 cơ à, tôi làm cả năm không ăn không uống mới được thế này. Nhị cậu, đừng từ chối, 2 chuyến này cậu đã bỏ sức ra, tiền này cậu xứng đáng nhận, hơn nữa, sau này tôi muốn đi khơi xa, một mình tôi không xuể, cậu theo tôi làm nhé, tiền này không phải tiền công, là tiền đặt cọc cho cậu đấy, sau này theo tôi, không để cậu thiệt đâu, được. Lâm Thương, anh quyết sao thì vậy, dù sao, mạng này tôi giao cho anh. Bố ơi, chú Nhị Cẩu sao thế? Mắt chú ấy đỏ hoe kìa, chú Nhị Cẩu vui đấy, bố vừa thưởng cho chú ấy. Lâm Thương, cậu phát tài rồi à? Mua con tàu lớn thế này, sắp ra khơi à? Lâm Thương, tàu này vững thật. Xem này, khoang chứa được nhiều hàng đấy. Nhị Cẩu, ra cửa hàng mua 2 thùng dầu đi, 1 thùng mì tôm, vài bình nước ngọt, được. Cứ để tôi, kiếp trước của tôi, đến chết cũng chẳng có nổi con thuyền riêng, đời này khác rồi, giờ tôi đã có khả năng cảm nhận, biển này, tôi sẽ chinh phục từng chút một. Lâm Thương, biển khơi sóng gió lắm. Anh phải cẩn thận đấy, yên tâm, tôi biết rồi. Nhiều nhất 2 ngày là về, em và Tiểu Ngư ở nhà đợi tôi, bố đừng đi. Tiểu Ngư không muốn bố đi. Tiểu Ngư ngoan, bố đi bắt cá lớn. Bắt con cá to nhất về cho Tiểu Ngư ăn, ở nhà nghe lời mẹ nhé. Bố về ngay thôi. Thế bố phải giữ lời đấy. Ngoắc tay nhé. Lâm Thương, đứng lại đó cho tôi. Đứng lại ngay. Xui xẻo, sáng sớm đã gặp chuyện, Lâm Thương, tôi biết ngay mấy năm nay anh giấu quỹ đen mà. Tôi nói cho anh biết, tiền của anh là tiền của cả nhà, mua thuyền lớn thế sao không bàn với nhà, anh làm thế là không phải đạo rồi, có tiền mua thuyền, không tiền hiếu kính mẹ, mua con thuyền to thế, định ra khơi làm giàu à, tôi đã nói rõ rồi, tôi với các người hết nợ, tiền tôi mua thuyền là tiền tôi, chẳng liên quan gì đến các người, sao lại không liên quan, mày là do tao đẻ ra, giờ cánh cứng rồi, định bỏ mẹ đi làm giàu à, tao nói cho mày biết, đừng hòng, Quế là sao lại tới đây, chẳng phải nghe nói Lâm Thương đã ra ở riêng rồi sao, mụ già đó tham lắm, tiền Lâm Thương làm ra đều bị mụ lấy sạch, còn chẳng cho con bé ăn, giờ thấy Lâm Thương mua thuyền, lại muốn tới chia chác, Quế Lên đúng là mặt dày, anh, mình là người một nhà, máu chảy ruột mềm mà, anh ra khơi, mẹ không yên tâm, muốn tôi đi theo giúp một tay, cho anh đỡ vất vả, anh bảo có phải giúp không, Lâm Cường, chú chăm chỉ từ bao giờ thế, trước đây Lâm Thương, lúc tôi bán mặt cho đất ở bến tàu, còn chú thì ăn sung mặc sướng, chẳng động móng tay vào việc gì, giờ lại đòi đi giúp à, chú muốn giúp hay muốn chia tiền, Nhị Cẩu, đây là việc nhà họ Lâm tôi, liên quan gì đến chú, câm miệng ngay, tôi với Lâm Thương là anh em, việc của cậu ấy là việc của tôi, Lâm Cường, chú là cái thá gì, mà đòi quát tôi, Lưu Nhị Cẩu, mày là cái thứ gì, việc con trai tao mà đến lượt mày xen vào à, Nhị Cẩu, mặc kệ họ đi, con tàu này là của tôi, giờ tôi bảo các người cút, nghe rõ chưa, được. Đồ ăn cháo đá bát, tưởng mua con tàu là phát tài được à, thứ chưa biết biển là gì như mày, ra khơi chỉ có chết, việc đó không phiền các người lo, cút đi cho khuất mắt, Lâm Thương, mình đi xa quá rồi không, chỗ này sâu quá rồi, quanh đây chẳng thấy tàu nào cả, tôi mới phát hiện ra, chỉ cần tập trung cảm nhận là tìm được cá trong phạm vi cây số, phạm vi này kinh thật, Nhị Cẩu, dừng thuyền, được rồi, chúng ổ cá rồi. Nhị Cẩu, thả lưới đi, thả trôi theo dòng nước, mắt lưới đã chỉnh rồi, chỉ bắt cá to, cá nhỏ thả đi. Lâm Thương, mình trôi gần tiếng rồi. Chẳng thấy bóng cá đâu. Ái chà, lưới có động tĩnh, nhiều quá, 1, 2, 3. Ôi, cá chim này, cá chim to quá. Đây là cá chim trắng, lại là cá chim hoang dã.
Con này phải tầm 2 cân. Cá chim trắng 2 cân đấy. Cha tôi lúc còn sống từng bảo, ông từng bắt được con 1,5 cân. Cả làng xúm lại xem mãi. Nhị cậu, ông có biết cá chim 2 cân ngoài chợ giá thế nào không? Chỗ này phải hơn 100 cân. Thế bán được bao nhiêu tiền? Cứ tính rẻ 10 đồng 1 cân. Mẻ này cũng hơn 1.000 đồng. Hơn 1.000 đồng cơ à? Ông làm cả năm không ăn không uống, cũng chưa chắc được 1.000 đồng, hơn 1.000 đấy. Cái quái gì thế này, khỏe thế. Không xong, khỏe quá. Cứ đà này, không buông tay, tôi với nhị cẩu bị kéo xuống mất. Lên đây mau. Mày ăn phải thuốc gì thế? Cá kiếm đấy, Lâm Thương, cậu câu được cá kiếm à? Con này tầm 50 cân, giá thị trường cũng phải 1.000 bạc. Nhị cẩu, chuyến này lại phát tài rồi. Lâm Thương, tôi đang nằm mơ à? Cảm nhận đại dương, nhận diện quý hiếm. Vùng biển này là thiên đường rồi. Lâm Thương, cậu sướng hơn tôi nhiều. Trước tôi đi biển với cha, chỉ mang vài cái bánh ngô, cứng như đá. Thời thế khác rồi, nhị cẩu, sống đừng chỉ biết khổ, phải biết hưởng phúc nữa. Lâm Thương, tôi cứ như đang mơ, sợ tỉnh giấc mất. Không phải mơ đâu. 10 đồng 1 cân, 100 cân là 1.000 đồng. Cá kiếm phải xem giá đã, ít cũng 1.000 bạc. Chuyến này bét cũng 2.000. Mà mình mới ra khơi có bao lâu đâu. Nhị cẩu, sao thế? Hoàn cảnh nhà tôi ông biết mà, cha tôi mất sớm, mẹ tôi một mình nuôi tôi khôn lớn, năm ngoái bà ốm mà trong túi chẳng có nổi 10 đồng. Mẹ tôi bảo không sao, cố tí là qua. Nhưng tôi biết rõ, lý do mẹ không chịu đi khám. Chẳng phải tại tôi kém cỏi, chẳng kiếm được đồng nào sao, lần này về rồi. Tôi cuối cùng cũng đưa mẹ đi khám được. Nhị cẩu, qua cả rồi. Sau này cứ theo tôi không để ông nghèo mãi đâu. Thôi, không nói nữa, làm tiếp thôi. Nhị cẩu, thả lưới tiếp đi. Lần này đổi chỗ xem sao. Được. Lâm Thương, mẻ này phải gần 200 cân nhỉ? Con này ít cũng 3,5 cân. Nhị cẩu, ông đã thấy con nào to thế chưa? Tôi còn chưa nghe thấy bao giờ. Về thôi. Thuyền hơi nhỏ. Kiếm tiền đổi thuyền to. Sau này còn kiếm nhiều hơn. Lâm Thương về rồi, mới đi biển à, chẳng biết có cá không? Mới đi thì bắt được gì? Không lật thuyền là may, chắc đi dạo một vòng, làm màu thôi. Lâm Thương, đợi chút. Mấy gã kia mà thấy hàng, chắc lồi cả mắt ra. Khiêm tốn thôi, đừng làm lố. Mọi người xem này, xem chuyến này bắt được gì. Trời ơi, nhiều cá bạc quá, chắc phải mấy tạ, con này phải hơn 1,5 cân. Tôi sống 40 năm, lần đầu thấy cá to thế. Cá kiếm, cá kiếp kia. Anh họ tôi làm bếp kể. Cá này bán đắt lắm. Nhị cẩu, bê cá giúp tôi. Lên đi nào. Có gì mà xem. Đây là bến tàu, ngày nào chả có thuyền về. Thuyền kia là của Lâm Thương.
Ôi con tôi, cuối cùng con cũng về rồi. Anh, chuyến này anh đi biển được nhiều quá nhỉ? Nhiều cá chim quá, lại còn con cá kiếm to thế kia, bán được khối tiền đấy. Lúc bọn tôi mới chuẩn bị ra khơi, có người đâu có cái bộ mặt này. Lâm Thương à, mẹ biết ngay con có bản lĩnh mà, sau này ấy con cứ đi biển, mẹ bán cá cho, đỡ bị người ta lừa. Cút đi cho khuất mắt tôi, đừng làm bẩn cá của tôi. Lâm Thương, con có ý gì? Mẹ có lòng tốt giúp con bán cá, sao con lại nói chuyện với mẹ thế? Tôi có nhị cẩu giúp rồi, không cần đến các người. Anh, mẹ có lòng tốt giúp anh đấy. Không nhận thì thôi. Trước mặt bao nhiêu bà con làng xóm, anh làm mẹ mất mặt, truyền ra ngoài, không sợ người ta chửi cho à, chửi tôi à? Lúc con gái tôi sắp chết đói, các người đang ăn sung mặc sướng, sao lúc đó không sợ người ta chửi? Mới hôm nọ thôi, Lâm Thương chuẩn bị ra khơi. Hai mẹ con bà đâu có thế này. Giờ thấy người ta có cá, lại chạy đến nhận con, mặt dày thật đấy. Trời ơi, con tôi dứt ruột đẻ ra. Giờ nó không nhận tôi nữa. Ông trời ơi, mở mắt ra mà xem. Đời tôi khổ quá. Diễn đủ chưa? Đủ rồi thì cút đi, đừng cản tôi làm việc. Được, đồ ăn cháo đá bát. Tưởng có cái thuyền là giàu à? Nằm mơ đi. Tránh ra. Đây là việc nhà họ Lâm. Dừng tay. Dừng lại hết cho tôi. Chú Lâm, có chuyện gì thế? Ông Trương, ông hỏi hắn đi. Tôi dẫm lên cá con tôi, liên quan gì ông? Ông là cái thá gì? Con trai bà. Vừa nãy ai chửi Lâm Thương là đồ ăn cháo đá bát. Giờ lại thành con bà à? Mẹ ơi! Người này đi xe hơi đến đấy. Trông gớm mặt đấy. Gớm mặt thì đã sao? Tôi dạy con tôi. Trời có sập xuống cũng không đến lượt ông quản. Bà có biết không? Số cá này tôi đặt trước rồi. Giờ các người phá hết cả rồi. Là phá của tôi đấy. Phải đền bù cho tôi. Tính xem chỗ cá hỏng đáng bao nhiêu. Thưa ông, chỗ cá bạc hỏng tầm 20 cân. Giá thị trường 20 đồng một cân, tổng là 400 đồng. 400 đồng. Đừng có mà dọa người. Mấy con cá rách thôi mà. Làm gì đắt thế? Ông định tống tiền à? Cá bạc ngoài chợ chỉ 1-2 đồng thôi. Sao đắt thế được? 1-2 đồng. Nhìn cho kỹ đây. Đây là cá bạc hoang dã, con nào cũng trên 2 cân đấy. Nhà hàng trên tỉnh bán ít nhất 20 đồng. Bà già bà dẫm nát cả rồi, 20 cân, đúng 400 đồng, không thiếu một xu, 1 cân 20 đồng, thế một con cá chẳng 450 đồng à, bà Quế Lan này đúng là dại dột, 400 đồng đấy. Ông bảo thế là thế à, có giỏi thì đưa bằng chứng ra đây, đây là hợp đồng thu mua tôi định ký với Lâm Thương, giấy trắng mực đen rõ ràng, trên này viết rành rành ra đây, cá bạc thượng hạng 20 đồng một cân, nếu bà thấy chưa đủ, tôi còn có thể cho bà xem hợp đồng thu mua của nhà hàng trên tỉnh, chuẩn bị đền tiền đi, 400 đồng, không thiếu một xu, tôi không sống nữa đây. Các người hùa nhau, bắt nạt một bà già này à? 400 đồng, thế này khác gì lấy mạng tôi? Ông trời ơi, ông mở mắt ra mà xem. Lại giở trò này, không đổi được bài khác à? Cứ khóc đi. Khóc xong thì ta ra đồn công an. Cố ý phá hoại tài sản người khác, trị giá 400 đồng, thế này là phải ngồi tù đấy. Ông đừng có dọa người, tôi, Trương Quý, mở nhà hàng trên tỉnh 15 năm rồi. Chưa bao giờ nói dối. Tôi cho bà 3 giây suy nghĩ. Một là đền tiền, không thì ra công an. Chúng tôi không có nhiều tiền thế. Vậy viết giấy nợ, 1 tháng phải trả. Điểm chỉ vào đây là được. Sao, không muốn viết à? Thế tôi báo công an đấy. Viết ngay.
Phỉ, đáng đời, hả dạ thật. Chú Lâm này, ta tiếp tục giao dịch thôi, mẻ cá chim này đẹp miễn chê. Chú xem mang cá này, đỏ tươi, sáng bóng, thân cá trắng bạc, không tì vết, đúng là hàng mới đánh bắt. Ông chủ hài lòng là tốt rồi. Mẻ này bao nhiêu cân? Chú báo giá đi. Cá chim bạc tổng 240 cân, trong đó 140 cân loại cực phẩm, 100 cân loại thường, còn một con cá kiếm 54 cân. Ông chủ, theo giá đã bàn. Cực phẩm 20 đồng một cân, loại thường 10 đồng một cân, cá kiếm giá thị trường 20 đồng, tổng cộng là 4.880 đồng. 4.800 đồng, phải làm bao lâu mới được? Lâm Thương, cậu sắp phát tài rồi đấy. 5.000, khỏi cần trả lại. Tôi tin tưởng ông chủ Trương. Chú Lâm, chú thật thà quá. Tôi thích, sau này vẫn vậy nhé. Có hàng cứ gọi tôi, chắc chắn rồi, xếp hàng lên xe đi. Cẩn thận, đừng làm hỏng. Vậy tôi đi trước đây. Có hàng tốt nhớ gọi tôi, đừng bán cho ai khác đấy. Anh Lâm, 5.000 đây, chuyến này mình kiếm được 5.000. Đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Mới cảm nhận biển trung cấp đã được 5.000. Đợi gom đủ cá, giá trị hàng lên cao cấp. Biển cả đối với tôi, đúng là một kho báu thực sự. Lâm Thương, anh về rồi à? Em đếm đi. Đây là bao nhiêu tiền? 5.000, chuyến này kiếm được 5.000 đấy. Em không nằm mơ đấy chứ? Sau này ngày tháng như thế này còn nhiều. Bố về rồi à? Ừ, bố về rồi đây. Bố còn mang quà cho con này. Ngon không? Ngọt quá. Tiểu Ngư ăn nữa. Nhị cẩu, đợi đã. Lâm Thương, làm gì đấy? Lần trước đưa rồi mà. Lần trước là lần trước. Lần này là phần của ông. 1.000 đây, cầm lấy. Lâm Thương, đừng nói nhiều. Về thăm mẹ đi. 2 hôm nữa còn ra khơi. Lâm Thương, đời này mạng tôi là của ông. Mẹ, con về rồi. Thúy Thúy về rồi đấy à? Sao không báo trước, để mẹ bảo Cường ra đón. Con có phải không biết đường đâu? Phải rồi, việc trên huyện con lo xong cả rồi. Chỉ cần đóng tiền học phí, Tiểu Bảo được đi học trên huyện. Mẹ đưa tiền học cho con đi. Mai con lên huyện đóng luôn. Mẹ nói gì đi chứ? Tiền học đâu à? Thúy này, tiền học chắc phải thư vài hôm. Thư gì nữa, mai là hạn cuối rồi, mẹ bảo chuẩn bị đủ rồi mà. Tiền anh cả con lấy mất rồi. Cái gì, thằng Lâm Thương vô dụng đó, nó lấy tiền học của Tiểu Bảo làm gì? Chứ còn ai, đồ ăn cháo đá bát, nó cướp sạch tiền dành dụm của nhà mình rồi, còn đòi Đoạn Tuyệt quan hệ nữa chứ. Đoạn Tuyệt, thằng Lâm Thương đó mà cũng cứng được thế sao? Thúy Thúy, con mới về à, nghỉ ngơi gì tầm này nữa? Chuyện học hành của con tôi là chuyện lớn, tôi khó khăn lắm mới nhờ vả được người ta, chỗ học đã định xong xuôi rồi, chỉ chờ nộp tiền thôi, giờ mẹ bảo tiền mất rồi là sao? Mẹ cũng không ngờ tới, thằng Lâm Thương lại trở mặt nhanh thế. Mẹ, ai là người vỗ ngực bảo nó nghe lời nhất, hiếu thảo nhất, giờ thì hay rồi, mất cả trì lẫn trài, tiền học của Tiểu Bảo mất sạch, giờ mẹ bảo con phải làm sao? Con đi tìm nó ngay đây, nó phải nuôn tiền ra cho con. Hôm nay trời đẹp thật, tôi đưa hai mẹ con đi biển chơi nhé. Đi biển, việc còn chưa xong mà. Việc thì lúc nào làm chẳng được. Hôm qua tôi hứa với Tiểu Ngư rồi, hôm nay đưa con bé đi biển chơi, nếu em không đi thì thôi, con bé buồn đấy. Tiểu Ngư sẽ buồn đấy. Để tôi sửa soạn, mang áo cho con, biển gió to lắm. Bố nhìn kia, vỏ ốc đẹp quá. Ừ, đẹp thật. Con tinh mắt thật. Con lớn thế này rồi, lâu lắm mới thấy con vui thế. Sau này mình hay tới nhé, đợi khi nào có tiền, anh đưa hai mẹ con lên tỉnh, đi xem chỗ rộng hơn. Lâm Thương, anh khác quá. Em suýt không nhận ra, ai rồi cũng phải khác, trước đây tôi quá tệ, sau này sẽ không thế nữa. Mẹ ơi, con tìm được nhiều này. Cua đang trốn trong vỏ kia. Con giỏi quá, hơn cả bố rồi. Tất nhiên, con là nhất. Lại là đốm sáng tím. Tiểu Ngư, bố đưa con đi tìm bảo bối nhé, con đi cùng bố nhé. Tôi không đi đâu, ở đây đợi hai bố con.
Bố ơi, bảo bối đâu rồi? Ở ngay đằng kia kìa, con ngoan, đợi bố ở đây nhé, bố cẩn thận nhé. Bố tìm thấy bảo bối rồi. Bố giỏi quá. Điểm sáng tím đậm. Hy vọng không làm mình thất vọng. Được rồi. Bố giỏi quá. Bố ơi, hạt này đẹp quá. Là ngọc trai tím tự nhiên đấy. Loại này đáng giá lắm. Tiểu Ngư, ngọc này quý lắm. Quý lắm con ạ. Quý là sao hả bố? Là đổi được nhiều đồ ăn ngon. Con mua được áo mới cho con. Thế con muốn nhiều kẹo lắm. Đi, bố con mình tìm mẹ, khoe tin vui với mẹ nào. Hình như sắp thủy triều lên, phải về nhanh thôi. Thím đến đây làm gì? Tôi đến làm gì à? Tô Huyền, cô xúi giục Lâm Thương bỏ mẹ à? Cô không sợ quả báo sao? Thím, tôi không xúi giục ai cả, là mẹ và Lâm Cường quá đáng, Tiểu Ngư đói lả cả người rồi, Lâm Thương không nhịn được nữa, đồ con danh, chết đói thì mặc xác nó, có gì mà ghê gớm, Tiểu Bảo nhà tôi ấy, mới là gốc nhà họ Lâm, Lâm Thương làm ra tiền nuôi Tiểu Bảo học, đó là lẽ đương nhiên, Tô Huyền, cô không biết đẻ, chẳng đẻ nổi thằng con trai, còn mặt mũi nào mà lý lẽ với tôi nói cho cô biết, hôm nay phải trả lại tiền cho tôi, không thiếu một xu, bác dâu, tiền đó là anh ấy tự làm ra, bác muốn thì, đợi anh ấy về, bác tự đi mà đòi, đừng có giả nhân giả nghĩa, thằng Lâm Thương vô dụng đó, chỉ biết nghe lời đàn bà, chắc chắn là nghe cô rồi, Tô Huyền, nếu biết điều, thì mau đưa tiền ra đây, đỡ phải mất mặt nhau, bác dâu, anh ấy không gật đầu, tôi không đưa tiền đâu, được, con danh này, rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt à? Tôi không cố ý, tôi chỉ định dọa nó thôi, tôi không cố ý. Tiểu Ngư, ngồi yên đó, tuyệt đối không được cử động. Đồng chí, tôi không cố ý, nó tự ngã đấy chứ, không phải tại tôi. Tô Huyền, cố lên, tôi đến rồi. Không, không, em không được xảy ra chuyện gì, em không được sao cả. Xong rồi, chết người rồi. Tôi phải làm sao đây, tôi biết làm sao đây, không. Không, bố ơi, mẹ ơi. Tô Huyền, tỉnh lại đi, em không được sao cả, em nghe thấy không, hả? Mẹ ơi, mẹ tỉnh lại đi, đừng ngủ. Tiểu Ngư ngoan, nghe lời nào, mẹ ơi, mẹ tỉnh lại đi. Tô Huyền, anh xin em, tỉnh lại đi, Tiểu Ngư, con không thể thiếu mẹ, anh xin em. Tô Huyền, em tỉnh rồi, cuối cùng em cũng tỉnh. Mẹ ơi, mẹ làm con sợ quá. Mẹ ơi, đừng ngủ nữa mà. Tiểu Ngư ngoan, mẹ không sao. Mẹ chỉ hơi mệt thôi. Tôi không cố ý. Tôi thật sự không cố ý, tôi chỉ muốn dọa hắn thôi, tôi chẳng làm gì cả, tin tôi đi, tôi không làm gì cả. Ông đừng làm càn. Lâm Thương, đừng lại đây. Còn lại gần tôi kêu người đấy. Có biết không hả, Tô Huyền suýt chết vì cô đấy. Tôi không làm, tự hắn ngã mà. Sóng cuốn hắn đi đấy chứ, không liên quan đến tôi, đừng hòng đổ vạ cho tôi.
Lâm Thương, mày dám đánh tao? Cứu tôi với, giết người. Lâm Thương giết người rồi. Lâm Thương, đủ rồi. Cút. Không cút là tôi cho nằm cáng về đấy. Không sao, tôi tự đi được. Đừng nói nữa, nghỉ đi. Bố mẹ không sao chứ? Mẹ không sao. Tiểu Ngư ngoan, về nhà thôi. Để anh đun nước ấm cho em. Lâm Thương, đừng đi. Em sốt rồi. Không sao, ngủ giấc là khỏi. Mẹ đau lắm phải không? Để con thổi cho mẹ. Thổi là hết đau ngay. Để anh nấu bát nước gừng, nấu thêm bát cháo nữa, ăn xong ngủ một giấc nhé. Uống chậm thôi, kẻo bỏng. Cái gì đây anh? Cái gì thế? Ngọc trai tím tự nhiên, anh nhặt được ở biển đấy. Cầm lấy, của nhà mình đấy. Đẹp quá, mang lên tỉnh xem sao. Chắc bán được giá lắm, 2 vạn. 2 vạn, anh không lừa em chứ? Ngọc trai tím loại này, ngoài chợ không có đâu, 2 vạn là nói ít đấy, hạt ngọc đẹp quá. Tiểu Ngư thích lắm, con thích à? Vậy bố tặng con nhé. Mẹ ơi! Thương, bán đi thôi. Yên tâm, có anh đây, nhà mình không lo thiếu tiền, Tiểu Ngư thích hạt này thì cứ cho con bé chơi. Hạt của Tiểu Ngư, con sẽ đeo mỗi ngày. Lâm Thương, lúc anh cứu em dưới biển, em thấy người anh phát sáng. Chắc em nhìn nhầm rồi, làm gì có ánh sáng nào, em không nhìn nhầm đâu, ánh sáng đó màu vàng, phát ra từ mày anh. Đừng nghĩ ngợi nữa, nghỉ ngơi đi em. Lâm Thương, tôi đổ đầy dầu rồi. Nước ngọt, đồ ăn cũng xong, giờ đi được luôn rồi. Được, càng ngày càng thạo. Theo anh thì phải học chứ. Lâm Thương, chuyến này cho tôi đi cùng nhé. Tôi giúp anh một tay, tiền công bao nhiêu cũng được, tôi nữa, tôi khỏe lắm, làm được việc tạm thời chưa cần, có nhị cẩu là đủ rồi, sau này cần người tôi gọi. Thôi được rồi, giải tán đi, chúng tôi đi đây. Lâm Thương dạo này khác hẳn. Phải, xưa nhát lắm. Giờ đi đứng oai phong thật. Phạm vi cảm nhận của tôi rộng hơn rồi. Xem ra năng lực này lớn lên được. Lần trước Tô Huyền gặp nguy, cũng nhờ năng lực tôi tăng tiến. Không thì tôi hối hận cả đời. Nhị cẩu, lái hướng đông nam. Hết tốc lực đây. Nhị cẩu, thả lưới đi. Phen này làm mẻ lớn, Lâm Thương, chỗ này sâu quá. Dây lưới mình đủ dài không? Đủ rồi, cứ thả đi. Lâm Thương, bắt được gì đây? Chắc chắn là đồ tốt. Trời ơi, đàn cá lớn quá, kéo đi. Đây là cá thu. Cá thu trên 1 cân, chợ bán 5 đồng 1 cân đấy. Mỗi con này ít cũng 3 cân. Nhị cẩu, không phải cá thường đâu. Là cá thu chấm xanh cực phẩm. Cá thu cực phẩm đấy. Thế chẳng phải bán được 2030 đồng, giá thị trường cá thu xanh đúng là 2-30, nhưng giờ là mùa cá thu xanh loại 3 cân, bán được 100 đồng 1 cân. 100 đồng 1 cân, Lâm Thương, nói lại xem, bao nhiêu 1 cân? 100 đồng 1 cân, con này 4 cân rưỡi, riêng con này 450, 450, cá hay vàng, mau lại giúp tôi. Nhị cẩu, mẻ này được mấy cân? Ít cũng phải 100 cân.
Hai mẻ, ông thả lúc nào? Trước khi thả mẻ đầu, tôi đã thả mẻ thứ hai rồi. Đây gọi là song kiếm hợp bích, hiệu suất gấp đôi. Trời, thế thì bao nhiêu tiền? Cá thu loại 3 cân phải 150 cân. Tức là 15.000, tính cả cá thường, ít nhất cũng 2 vạn. Ôi trời đất ơi, 2 vạn, mới ra khơi bao lâu? Lâm Thương, về thôi nhỉ, thuyền sắp không chứa nổi rồi. Nhị cẩu, đừng xếp cá thu nữa, xếp cá thu vào khoang đi. Cho rộng chỗ ra, còn đánh nữa là chìm tàu đấy. Không phải đánh, là câu. Lâm Thương, ông câu gì thế, mồi to thế này? Mồi to để câu cá lớn. Lâm Thương, động tĩnh này, ông câu phải cá mập à? Không rõ, nhưng là cá lớn thật. Được rồi. Vua cá thu chấm xanh. Nhị cẩu, vua cá thu đấy. Phải được 20 cân nhỉ? 19 cân 8 lạng, 19 cân 8 lạng, tôi sống đến giờ. Chưa từng nghe thấy con cá thu nào to thế. Lâm Thương, con này bán được bao nhiêu? Vua cá thu 19 cân 8 lạng. Cá đầu xuân, cá đầu xuân, cá đầu xuân là gì? Cá đầu xuân ấy là con cá lớn đầu tiên bắt được mỗi độ xuân về, càng to càng đắt, càng hiếm càng đắt. Ở mấy nhà hàng lớn trên tỉnh, cá đầu xuân loại ngon không bán theo cân mà bán theo con, một con thôi là giá trên trời. Nhị cẩu, cất riêng con cá này ra, cẩn thận, đừng làm hỏng nó. Lâm Thương, mình về thôi. Về thôi, với sức tôi giờ này, mỗi chuyến ra khơi đều bội thu. Đợi kiếm thêm chút nữa, phải tính đổi thuyền lớn hơn thôi. Lâm Thương, ông chủ Trương tới rồi. Chú Lâm, nhận được tin chú, tôi vội chạy qua ngay, lần này có hàng gì ngon? Ông chủ Trương xem đi. Cá thu chấm xanh đấy. Hàng cực phẩm đấy ông ạ. Ông chủ Trương tinh mắt thật, loại trên 3 cân, khoảng 140 cân, loại dưới 3 cân, khoảng 230 cân. Chú Lâm, chú vớ được ổ cá rồi, cá thu chấm xanh thế này, tôi ở tỉnh cả năm chẳng mua được mấy. Ông chủ Trương, chưa hết đâu. Ông xem cái này này. Trời, cá thu 19 cân 8 lạng. Vua cá đấy, vừa mới kéo lên xong. Tôi mở nhà hàng 15 năm. Lần đầu thấy đấy. Tôi mở nhà hàng ở tỉnh 15 năm, mua bao nhiêu hải sản rồi, nhưng cá thu vua lớn thế này, tôi mới thấy lần đầu. Chú Lâm, chú vào giá đi. Đã vậy, bác Trương ra giá, tôi xin nói thẳng, 140 cân cá thu cực phẩm, tính ra 17.000, còn 230 cân cá thường, tôi lấy bác 13.000, được. Còn con cá vua, bác tự ra giá đi, con cá đầu mùa này 2 vạn. 2 vạn một con cá ư? Trời ơi, tôi nghe nhầm à? 2 vạn, chốt bác nhé. Bác Trương hào phóng quá, chú Lâm, tôi đi đây, có hàng ngon nhớ gọi tôi. Chắc chắn rồi, mọi người dỡ hàng đi, nhẹ tay thôi. 2 vạn. Đây là 5.000, tiền công chú đi biển đợt này. Lâm Thương, nhiều quá. Nhị cẩu, đừng vội từ chối. Tôi có việc muốn bàn. Cậu nói đi, tôi cho 2 lựa chọn. Một là mỗi lần đi biển, tôi trả chú 5.000 cố định, bất kể được bao nhiêu, tiền đủ cả, không thiếu một xu. Lựa chọn thứ hai, ông không lấy lương cứng, mỗi chuyến, tôi chia ông 1/10. Tôi chọn cách 2, ông nghĩ kỹ chưa? Tôi nghĩ kỹ rồi, tôi biết ông đang cho tôi cơ hội, 1/10 giờ có thể ít, nhưng tôi tin ông, theo ông làm, chắc chắn đúng, đã chọn rồi thì thôi, từ giờ ta cùng hội cùng thuyền, tôi có thịt, ông chắc chắn có canh, thế chốt nhé. Nhị cẩu, tôi còn việc này muốn bàn, ông nói xem, thuyền mình bé quá, chỉ chạy được trong lộng, ra khơi không nổi, tôi muốn đổi thuyền, loại chạy được ngoài khơi, ông định làm lớn à? Ngoài đó tài nguyên nhiều hơn hẳn, giờ mình chỉ quanh quẩn gần bờ, chẳng vớt được gì quý, đổi thuyền ra khơi rồi, khi đó mới thực sự phát tài, được.
Ông bảo làm là làm, tôi theo ông, nhưng chỉ hai ta không đủ, tàu lớn cần người, phải tuyển người, ông tính sao? Cần người có kinh nghiệm, chịu được khổ, quan trọng là tin được, tôi nhớ ra một người. Ai? Triệu Phúc Lai. Sao tôi chưa nghe bao giờ? Ông chưa nghe cũng phải, ông ấy khổ lắm, là lão ngư giàu kinh nghiệm nhất vùng, dù là đá cá, đá biển hay đá trời, ông ấy đều thạo cả. Thế giờ ông ấy làm gì? 3 năm trước con trai ông ấy ốm nặng, vay Tôn Đức Sinh 2.000 đồng, giao hẹn 2 năm trả hết, ai ngờ lãi mẹ đẻ lãi con, giờ nợ còn nhiều hơn, lãi thế nào? Lãi 3 phân, tính theo tháng, Phúc Lai làm cho hắn 3 năm rồi, lương bị ép sát ván, tháng có 80 đồng, càng trả nợ càng chồng chất, giờ chắc nợ cả vạn rồi, thế khác gì nô lệ. Phúc Lai cũng từng muốn bỏ trốn, nhưng Tôn Đức Thắng ở vùng này quyền thế lắm, hắn tuyên bố ai chứa chấp Triệu Phúc Lai là đối đầu với hắn, chẳng ai dám nhận, đành chịu khổ trên tàu hắn. Ông thấy Triệu Phúc Lai thế nào? Đáng tin tuyệt đối. Ông không biết đấy thôi, hồi còn làm tàu quốc doanh, năm nào cũng là tiên tiến, giỏi hơn mình nhiều, nhìn trời đoán cá, giỏi thật. Thế còn việc tàu be, khỏi phải bàn, biết sửa chữa, vá lưới, xe máy, hắn trăm tàu còn kỹ hơn người. Mấy con tàu nát của Tôn Đức Thắng, không có hắn thì hỏng lâu rồi, nhưng nếu ông muốn dùng hắn, Tôn Đức Thắng là cái gai đấy, để tính sau, nếu đổi tàu lớn, tôi sẽ đích thân đi tìm hắn. Mẹ, nghe nói Lâm Thương lại ra khơi, hình như kiếm được khối tiền, cái gì? Thằng mất dạy đó kiếm được bao nhiêu? Con không rõ, nhưng ông chủ họ Trương ở tỉnh, đích thân lái xe ra bến lấy hàng, tiền mặt đưa tận tay Lâm Thương đấy, người ở bến tàu thấy hết rồi, thằng đó giờ cánh cứng rồi, còn nhớ gì đến nhà mình nữa, biết đâu đang cười nhạo mình, đồ ăn cháo đá bát, nó lấy tiền nhà mình mua tàu, kiếm được tiền chẳng đưa xu nào, các người vội cái gì? Thằng Lâm Thương vô dụng đó, chỉ là chó ngáp phải ruồi, tưởng nó chưa đi biển bao giờ, mà giàu mãi được à? Chuyện biển khơi ai biết được, hôm nay giàu đấy, mai khéo lật tàu rồi, cứ chờ mà xem, nó chẳng vênh váo được lâu. Đồ vô dụng chưa đi biển bao giờ, có tài cán gì đâu, chắc là vận may thôi, gặp đúng đàn cá thôi mà, Thúy nói đúng đấy, thằng đó không vinh được lâu. Đợi nó ngã ngựa xem nó còn dám vinh không. Nó đi biển kiếm tiền được, sao tôi lại không? Tôi hơn nó nhiều. Tại sao nó được giàu, tôi ngồi uống rượu không được à? Tôi không thể nhìn thằng Lâm Thương đó mãi được, phát tài gì chứ Cường, con đừng có làm liều đấy. Mẹ, Lâm Thương đi biển kiếm được tiền, sao con lại không thể? Nó đi biển được, sao con lại không? Con kém nó chỗ nào? Nhà mình làm gì có thuyền, lấy gì mà đi? Chẳng lẽ anh bơi ra biển đánh cá à? Không có thì mình mua. Tiền học cho anh còn chẳng có. Lấy đâu ra tiền mua thuyền? Không có thì đi vay. Cường, thuyền đắt lắm đấy, con đừng có hồ đồ. Mẹ, con quen Tôn Đức Hải. Hồi trước làm ở bến tàu, con từng giúp ông ấy bốc hàng, ông ấy bảo có việc gì cứ tìm, Tôn Đức Hải, cái ông hay đánh cá quanh đây ấy hả? Tôn Đức Hải giờ là ông chủ lớn rồi, tiền nhiều như quân nguyên, con vay ông ấy 1.000 bạc, mua cái thuyền cũ, kiếm được tiền con trả lại là xong, anh tưởng ông ta làm từ thiện à, vay tiền mà không tính lãi sao? Lãi thì chắc chắn phải trả rồi, nhưng thằng Lâm Thương còn kiếm được tiền, tôi hơn đứt nó, chỉ cần ra khơi một chuyến là đủ trả cả gốc lẫn lãi. Mẹ, Thúy, hai người nghĩ xem, thuyền thằng Lâm Thương đáng bao nhiêu đâu, tôi nghe nói rồi, thuyền đó do ông chủ Trương kiếm cho nó, chỉ tầm 2-3 nghìn thôi, nó ra khơi một chuyến kiếm mấy vạn, mình ra khơi một chuyến, dù có kiếm ít hơn, gỡ vốn cũng dễ ợt, ra khơi kiếm được nhiều thế sao? Lâm Thương còn kiếm được mấy vạn, tôi chỉ có hơn nó, chứ không kém đâu, đến lúc đó tiền học cho Tiểu Bảo cũng xong, anh chắc chắn chứ? Thúy, em yên tâm, anh tính cả rồi, chuyện biển khơi tôi dành hơn nó nhiều, nó còn phất lên được, chẳng lẽ tôi lại lỗ, thế, nhỡ lỗ thì sao? Không lỗ được, mẹ cứ nói gở. Mẹ không mong con khá lên được à? Được, đi thử xem. Thúy, con cũng đồng ý chứ? Mẹ, Tiểu Bảo sắp đi học huyện, tiền học vẫn thiếu mấy trăm, thằng Lâm Thương bạc bẽo, trông chờ gì nó, nhà mình phải tự lo thôi, nếu Cường đi biển kiếm được tiền, thì việc học của Tiểu Bảo xong xuôi, được, đi thôi, Cường, mai con tìm Tôn Đức Hải ngay, vay tiền mua thuyền ra khơi. Thế mới phải chứ, mẹ cứ đợi đếm tiền đi. Lâm Thương làm được. Tôi Lâm Cường còn hơn thế, cứ chờ mà xem. Sao bên kia ồn ào thế? Thuyền mới của thằng Cường nhà tôi đấy, bà con xem thế nào? Cường, chú sắp phát tài rồi, thuyền này còn to hơn thuyền Lâm Thương. Tất nhiên rồi, làm là phải lớn. Thuyền tôi tận 3.000 đấy. Thuyền Lâm Thương là cái gì chứ? Đúng đấy, có kẻ. Cánh cứng là quên mẹ đẻ. Để xem nó vênh váo được bao lâu. Bà già này chẳng nói được câu nào tử tế. Mặc kệ họ, đi thôi. Ôi, anh cả đấy à? Hôm nay cũng đi biển à? Anh, thuyền nát thế cẩn thận đấy. Đừng có đi xa quá, lỡ máy hỏng thì sao? Chẳng ai cứu anh đâu. Nói xong chưa? Sao, định đánh tôi à? Không, thuyền ông mua đắt rồi. Thuyền đó hơn 2.000 là mua được. Ông bị lừa rồi, ông ghen vì tôi có thuyền xịn hơn.
Lâm Thương, đợi đấy. Hôm nay tôi cho ông biết, ai mới là người có bản lĩnh. Lâm Thương, thằng Cường bám theo mình mãi. Mình đi đâu nó theo đó. Rõ là muốn hớt tay trên của anh, cứ kệ nó theo đi. Lâm Thương, nó nhắm vào chỗ cá của anh đấy. Sao lại để nó hưởng lợi? Yên tâm, dù cùng một chỗ. Tôi bắt được cá ngon, nó thì chưa chắc. Thằng chưa đi biển bao giờ, thủy triều còn chẳng biết, quăng lưới còn không xong, cứ để nó theo, xem nó làm được trò trống gì. Được, cứ để nó theo. Tôi xem nó vớt được cái gì. Đàn cá gì thế này, dày đặc quá. Nhỉ cẩu, chạy hết tốc lực về hướng đông nam đi. Dừng tàu lại. Nhỉ cẩu, thả lưới. Chỗ này sâu bao nhiêu? Tầm 400 mét, dây đủ đấy, cứ thả đi. Lâm Thương dừng ở đây, chắc chắn dưới này có cá. Lâm Thương, cứ đợi đấy, tôi bắt được nhiều cá hơn anh. Nhỉ cẩu, kéo lưới. Mẻ lưới này nặng hơn lần trước. Sao không thấy động tĩnh gì? Đây là cá gì? Cá vây vàng đấy. Lại còn là cá hoang dã. Cá này có giá không? Cá trên 1 cân. Giá thị trường 10 đồng 1 cân. Có 10 đồng thôi à? Cậu kén chọn quá rồi đấy. 10 đồng mà còn chê à? Tại anh giỏi quá đấy thôi. Mấy lần trước toàn cá quý. Sao không thấy gì nhỉ? Rõ ràng tôi ở gần hắn mà. Sao hắn lại bắt được cá? Bên tôi chẳng có gì cả. Không thể nào, vô lý thật. Rõ ràng Lâm Thương đỗ ở đây. Dưới này chắc chắn có cá. Sao lại thế nhỉ? Sao lại thế này? Ông nhìn kìa, Lâm Cường vẫn đang loay hoay. Tôi thấy nó loay hoay mãi, chẳng bắt được con cá nào ra hồn. Nó thả lưới sai chỗ rồi. Lại còn không bung lưới, sao mà có cá được? Trình độ này mà cũng đòi ra khơi. Cái thuyền 3.000 tệ đó, e là chẳng gỡ nổi vốn. Tiếp tục thả lưới đi, dưới kia còn nhiều cá ngừ vây vàng lắm. Mẻ này của Lâm Thương còn nhiều hơn mẻ trước. Con này ít cũng 3 cân, hàng đẹp đấy. Không thể nào, không thể nào. Lâm Thương, anh lừa tôi đúng không? Lâm Cường đang lái thuyền tới kìa. Lâm Cường, mày có biết lái thuyền không? Đâm vào thì sao? Lâm Thương, mày lừa tao à? Tôi lừa ông lúc nào? Ông cố tình dẫn tôi đến cái chỗ quỷ quái này, ông thì đầy thuyền cá, còn tôi chẳng thấy bóng con cá nào, không lừa thì là gì? Tôi có ép ông đi theo đâu? Chú tự bám đuôi tôi đấy chứ. Giờ không bắt được cá lại đổ tại tôi. Lâm Cường, chú có biết nhục không? Biển này là của chung. Các người đến được, tôi không đến được à? Thế chú không bắt được cá thì liên quan gì đến tôi? Anh chắc chắn biết chỗ nào có cá. Anh cố tình giấu không bảo tôi. Lâm Thương, anh có còn là anh trai tôi không? Giờ mới nhớ ra tôi là anh trai chú à? Chú bám đuôi tôi suốt, tưởng bám theo là bắt được cá à? Lâm Cường, tôi nói cho chú biết. Biển này không phải cứ có thuyền là có cá. Đừng có mà giả thần giả quỷ. Chẳng qua anh gặp may thôi. Tôi không tin. Anh bắt được cá, mà tôi lại không bắt được. Đúng là cứng đầu. Đáng đời không bắt được cá.
Mặc kệ nó đi, mình làm việc của mình. Lâm Thương, chuyến này khá đấy. Nhị cẩu, xếp gọn sọt cá vào khoang đi, dọn chỗ ra, mình đi chỗ khác. Lại có hàng ngon à? Đến nơi rồi biết. Đi, chuẩn bị thả lưới nào. Nhị cẩu, thu lưới. Cá đù vàng đấy. Cá đù vàng hoang dã, con nào con nấy to thật. Phen này lại kiếm đậm rồi. Lâm Thương, cá này bán được bao nhiêu? Cá đù vàng hoang dã đấy, loại trên 2 cân, giá thị trường cũng phải 3-40. Thế thì một con hơn 100 bạc rồi. Mẻ lưới này tuy chỉ hơn 100 cân, nhưng cũng đáng giá lắm đấy. Mẹ kiếp, thằng đó lại bám theo. Sao, chưa thấy cá đù vàng bao giờ à? Nhìn cho kỹ đây. Đây là cá đù vàng hoang dã đấy, trên 2 cân, 3-40 một cân. Cá trên thuyền tôi đây, đắt hơn thuyền ông nhiều. Lưu Nhị cẩu, ông bớt vênh váo đi. Tôi vênh thì sao nào? Có giỏi thì ông cũng bắt một thuyền cho tôi xem đi. Lâm Thương, tránh ra cho tôi. Tôi muốn thả lưới ở đây, tránh ra, dựa vào cái gì? Ông không tìm được cá lại đi cướp của người khác à? Lâm Cường, ông còn biết xấu hổ không? Không tránh à? Thế thì đừng trách tôi. Nó lại đâm vào rồi. Lâm Cường, mày điên à? Đâm vào thì sao? Chỗ này là của tao. Đã muốn thế à? Cho mày đấy. Anh Thương, sao phải nhường nó? Không cần phí thời gian với nó, dưới đó hết cá rồi. Chỗ chúng ta sắp tới đây. Nếu chúng mẻ lưới này còn quý hơn cá vàng nhiều. Lâm Thương à Lâm Thương. Tìm được cá thì đã sao? Cuối cùng vẫn là của tao. Chỗ này là của tao rồi. Cái lưới rách này sao thế? Phen này chắc chắn được. Có động tĩnh rồi, cá vào lưới rồi. Thằng phế vật đó còn bắt được cá vàng. Tao chắc chắn bắt được nhiều hơn. Bán đi xem ai dám coi thường tao nữa. Giống hệt cá của nó. Là cá vàng. Tao bắt được rồi. Tao bắt được cá vàng rồi. Lâm Thương à Lâm Thương, mày tưởng mày giỏi lắm à? Chẳng qua là gặp may thôi. Tôi, Lâm Cường, vận cũng đỏ, thêm một mẻ nữa, là gỡ lại vốn tàu. Sau này tôi ra khơi vài chuyến nữa, ắt sẽ giàu to. Chuyến này về, xem ai dám bảo tôi kém cậu. Lâm Thương, chạy lâu lắm rồi. Chưa dừng. Điểm sáng vàng vẫn còn, vị trí không lệch mấy. Nhị cẩu, dừng tàu ở đây. Lâm Thương, dưới này có đồ tốt thật à? Nhị cẩu, thả lưới đi, thả trôi theo dòng. Điểm sáng vàng đó là gì nhỉ? Lâm Thương, mẻ này bắt được gì không? Kéo lưới lên đi. Có mấy con cá nhỏ, cá rác, Lâm Thương à, có khi nào nhầm chỗ không? Lạ thật. Rõ ràng báo có đồ quý dưới này. Sao lưới không vớt được? Chỗ đó là vách đá ngầm. Điểm sáng nằm trong khe đá. Lưới không chìm tới đó được. Nhị cẩu, trông tàu nhé. Tôi xuống xem sao, xuống đó, Lâm Thương, anh điên à, chỗ này sâu phải vài trăm mét, anh xuống đó làm gì? Lâm Thương, không đùa được đâu. Nước sâu thế này, lỡ có chuyện gì xảy ra, tôi biết ăn nói sao với chị dâu và cháu. Yên tâm, tôi không đùa với mạng mình đâu. Đưa tôi bộ đồ lặn chuẩn bị sẵn đi. Lâm Thương, nghe này. Anh mà có mệnh hệ gì, tôi cầm tiền của anh chạy đấy, cậu không có cơ hội đó đâu.
Sao rồi, dưới đó có gì không? Lâm Thương, anh lặn xuống vất vả thế. Chỉ để vớt cái thứ này thôi à? Không đúng, điểm vàng rõ ràng chỉ vào nó. Không thể chỉ là ốc tù và thường được. Lâm Thương, xem ra, ngay cả anh cũng có lúc trắng tay. Vứt nó đi thôi. Đi chỗ khác đánh cá cho chắc. Đây là cái gì? Đây là ngọc ốc, lại là ngọc hồng cực phẩm. Ngọc ốc là cái gì? Có đáng tiền không? Còn gọi là ngọc cân, nằm trong ốc tù và hiếm lắm đấy. Hiếm thế nào? 5 vạn con mới có một viên. Còn cân này của tôi, triệu con mới thấy một. Thế, viên này đáng giá bao nhiêu? Loại ngọc tự nhiên này, mỗi carat ra mấy nghìn đấy. Ông cứ nói thẳng đi, viên này đáng giá bao nhiêu? Giá cụ thể tôi không rõ. Nhưng chắc chắn không dưới 15 vạn. 15 vạn. Chỉ một viên bé tí này. Chuyến này không uổng công. Chuyện hôm nay, về nhà đừng nói với ai, ông yên tâm, chết tôi cũng không nói. Được rồi, về thôi. Đồ quý hiếm đã lộ diện. Viên ngọc giá 15 vạn. Mới chỉ là bắt đầu thôi, biển này giàu có hơn tôi tưởng. Chú Lâm, chú về rồi đấy à? Ông chủ trương, để ông đợi lâu, không lâu, đợi hàng của chú bao lâu cũng đáng. Cá đù vàng hoang dã, ông chủ trương tinh mắt thật. Cá vàng hoang dã trên 2 cân, tổng 120 cân, chưa hết đâu, còn hơn 200 cân cá vây vàng nữa. Chú Lâm, chú ra giá đi. Cá vàng hoang dã trên 2 cân, tôi tính bác Trương 40 đồng một cân, cá vây vàng 10 đồng, tổng là 7.000 đồng, bác thấy sao? Được thôi, chú Lâm thật thà quá, chẳng bao giờ nói thách. Đợi đi, chờ thằng Cường về. Nó kiếm còn nhiều hơn thằng vô dụng này. Mẹ kiếp, thằng bé cũng về rồi. Cường, cuối cùng cũng về rồi, chuyến này thế nào? Mẹ, con ra tay sao về tay không được? Đánh được cá à? Được chứ, chúng đậm luôn. Đúng 200 cân cá vàng. 200 cân cá vàng, thật hay đùa đấy. Đừng có chém gió nhé. Các người nói gì thế, con tôi mà nói dối à? Đúng đấy. Chắc thấy nhà tôi kiếm được nên ghen ăn tức ở. Bác Trương, nghe nói bác chuyên thu mua hải sản, hôm nay tôi đánh được mấy trăm cân cá vàng, cá đẹp lắm, ông xem qua không? Nếu ưng ý, tôi để giá rẻ cho, mấy trăm cân cá vàng, ông Trương yên tâm, hàng cực phẩm đấy, hơn đứt hàng anh tôi, con trai tôi giỏi lắm, ra khơi lần đầu đã được mấy trăm cân, trong làng mình là nhất đấy, đúng đấy ông Trương, ông xem hàng là biết. Được, xem thử xem. Thương, ông nghe họ nói gì kìa? Tôi biết, ông đừng giận. Vội gì, hay còn ở phía sau? Ông Trương, ông xem cá tôi thế nào? Chắc chắn được giá chứ? Cậu chắc đây là cá vàng, đương nhiên rồi, ông Trương, ông nhìn này, màu vàng óng thế này cơ mà, không là cá vàng thì là gì? Đúng đấy ông Trương. Con tôi đánh được, ông yên tâm. Đây không phải cá vàng. Ông Trương, ông nhầm chăng? Sao có thể không phải cá vàng? Tôi khẳng định chắc chắn, đây không phải cá vàng. Ông nói bậy, ông bênh Lâm Thương. Cố tình hạ thấp tôi. Đúng thế, ông chủ trương, dù ông thân với Lâm Thương, cũng không được nói điêu, cá vàng óng thế này, sao không phải cá vàng? Ông chủ trương, ông vu khống tôi, phải cho tôi lời giải thích. Ông có biết tỷ lệ đầu cá vàng không? Tôi cần gì biết tỷ lệ đó, dù sao đây vẫn là cá vàng, đầu cá vàng chỉ chiếm 13 thân. Còn cá này đầu chiếm nửa thân rồi. Đây là cá đầu to, tên là cá mai đồng, loại ngon nhất cũng chỉ vài đồng. 200 cân cá này, cùng lắm chỉ 400-500 đồng, ông nói dối, ông muốn lừa tôi. Bà con ở đây đều là ngư dân. Mọi người xem giúp tôi, xem đây là cá gì. Ôi, đúng thật này, đầu cá to quá, gần bằng cả thân rồi, đúng là cá mai đồng rồi, cá này trông giống cá Lâm Thương đánh, nhưng khác xa đấy, ối giời, hai tạ cá vàng ư, buồn cười chết mất. Lâm Cường, cá vàng với cá mai mà không phân biệt được à, mà cũng đòi học Lâm Thương ra khơi. Không thể nào, không thể nào, sao lại không phải cá vàng? Lâm Cường, tiền đâu? Tôi cũng không biết. Lâm Thương, là anh. Chính anh lừa tôi đến đó. Tại anh cả, cậu bám đuôi tôi không rời.
Giờ lại đổ tại tôi. Ông chủ Trương, ông vừa nói rồi. Cá mai bán được 2-3 đồng một cân. Ông mua giúp tôi đi. Cá mai tôi không mua, ông chủ Trương, cá tươi thế này, sao ông lại không mua? Đúng đấy ông chủ Trương, ông giúp một tay, mua hết cá cho thằng Cường nhà tôi đi. Tôi đã bảo không mua là không mua, nhà hàng tôi bán hải sản cao cấp, chứ không phải hàng vỉa hè. Chú Lý, mình tiếp tục thôi, để tôi cho người bốc hàng. Viên ngọc ốc này đẹp thật, cả đời tôi mới thấy lần đầu. Chú Lâm, tôi làm nghề nhà hàng, ngọc này tôi không dùng đến. Nhưng tôi biết một khách hàng, nếu ông ấy thấy viên ngọc này, chắc chắn sẽ thích mê. Chú Lâm, tin tưởng tôi, lát nữa tôi liên hệ ngay, nếu họ đồng ý mua. Mai tôi đưa chú lên tỉnh, giá chắc chắn cao hơn nhiều. Được, tôi tin ông, cảm ơn ông Trương, vậy chốt thế nhé, lúc đó tôi gọi chú. Đi thôi chú Lâm, hôm nay tôi mời, thử tay nghề đầu bếp tôi xem. Vâng, cảm ơn ông. Chú Lâm, phòng này được chứ? Ông Trương chu đáo quá, chu đáo gì đâu. Chúng ta là đối tác, lại còn là bạn bè, đãi bạn là chuyện thường. Chú Lâm này, người muốn mua ngọc họ Cố. Tên là Cố Hằng Sinh, bố ông ấy có tiếng lắm. Người bác giới thiệu chắc chắn không tầm thường. Chú Lý, viên ngọc ốc của chú tôi đã xem qua rồi, giá chắc chắn không rẻ đâu, vậy nhờ bác nói giúp cho. Cậu Cố, cậu đến rồi, mời cậu ngồi. Bác Trương, viên ngọc ốc cực phẩm đâu? Mau lấy ra tôi xem. Anh Cố, để tôi giới thiệu. Đây là Lâm Thương tôi nói với anh. Con cá đầu xuân đó, chính là Lâm Thương bắt được. Giỏi thật, chỉ là may mắn thôi, may mắn, bác Trương kể với tôi rồi, chú ra khơi lần nào cũng đầy khoang, không chỉ là may mắn đâu nhé. Cậu Cố, mình ăn cơm đã, ăn xong rồi xem hàng, thôi, xem hàng trước đi, tôi tính nóng nảy lắm, hôm nay tôi đến vì viên ngọc ốc đó. Cậu cầm lấy xem gần đi. Tôi từng thấy ngọc ốc ở nước ngoài, nhưng không bằng viên này. Vân lửa này, độ bóng này, cả kích thước này nữa, đúng là cực phẩm. Cậu Cố, ông thấy viên ngọc này đáng giá bao nhiêu? 300.000, anh Lâm thấy sao? Giá này trên thị trường là cao rồi, nếu anh không tin, cứ ra tiệm vàng tỉnh hỏi giá. Tôi từng nghe ông Trương Quý nói, ngọc loại này, cùng lắm chỉ 250.000, cậu cố định trả 300.000 thật sao? Tất nhiên, nhưng tôi có điều kiện, không biết anh Lâm có đồng ý không? Điều kiện gì? Tôi nghe ông Trương Quý nói, anh đi biển lần nào cũng đầy khoang, nên tôi muốn anh cho đi cùng một chuyến. Cậu muốn đi biển? Tôi thích biển từ bé. Nhưng vì nhiều lý do, chưa có dịp ra khơi bao giờ. Nhân dịp này, tôi muốn theo anh đi mở mang tầm mắt, đi biển không phải trò đùa đâu cậu. Sóng to gió lớn, điều kiện lại khổ cực, ông Trương Quý, ông coi thường tôi quá, và lại có anh Lâm cao tay dẫn dắt thì còn lo gì nữa, anh Lâm, điều kiện này không quá đáng chứ, chỉ một ngày thôi, anh đưa tôi ra khơi một vòng là được, tôi mua viên ngọc ốc này 30 vạn, được, anh Lâm sòng phẳng thật, chốt vậy nhé. Chúc các anh ra khơi thuận lợi. Anh Lâm, 30 vạn đây, anh đếm đi. Cậu Cố, tôi tin cậu. Khỏi đếm. Anh Lâm, chuyện ra khơi chốt vậy nhé. Cậu cứ định đi, rồi báo tôi lúc nào cũng rảnh, yên tâm, tôi sẽ báo trước. Xong chuyện viên ngọc rồi. Ăn cơm thôi. Ông chủ, đầu bếp quán ông nấu ngon thật. Con cá mú này làm chuẩn quá. Đầu bếp giỏi một phần, nguyên liệu cũng quan trọng lắm. Phải rồi, tôi định mua con tàu lớn đi Viễn Dương. Ông có mối nào không? Chú Lâm, chú hiếm được 30 vạn. Nhưng muốn mua tàu Viễn Dương, ít nhất cũng phải triệu bạc cơ à? Tàu Viễn Dương ấy, thân tàu phải to, máy móc phải khỏe, còn đủ thứ thiết bị nữa, triệu bạc mới là giá khởi điểm thôi, 100 vạn thì tôi chịu, thế tầm 30 vạn thì mua được loại nào, cái này tôi không rõ, nhưng cậu Cố chắc giúp được anh, bố cậu ấy có mấy xưởng đóng tàu, chú Lâm à, bố cậu Cố là nhân vật có máu mặt ở tỉnh đấy, đóng tàu chỉ là một phần cơ ngơi nhà họ Cố thôi, tàu thuyền ở bến này, 10 chiếc thì 8 chiếc từ xưởng nhà họ Cố, cậu Cố, chuyện mua tàu của tôi, nhờ cậu giúp một tay được không, chuyện nhỏ mà, để tôi qua xưởng xem sao, rồi để lại giá rẻ cho anh, thế thì đa tạ cậu. Ai đấy? Tôi, Lâm Thương đây. Lâm Thương, viên ngọc đó bán được bao nhiêu? 30 vạn, Lâm Thương, anh phát tài rồi, cả đời tôi chưa thấy nhiều tiền thế bao giờ, tôi đặt mua con tàu rồi, 30 vạn tiêu sạch rồi, 30 vạn mà tiêu cái vẻo thế à? Lâm Thương, anh gan thật đấy, nhưng có tàu mới, chúng ta ra khơi được rồi nhỉ, muốn ra khơi xa, tàu 30 vạn vẫn chưa đủ đâu, nhưng ít ra cũng hơn tàu mình bây giờ nhiều, 1 triệu, 10 đời tôi, chắc gì đã kiếm nổi,
Phải rồi, ông Triệu Phúc Lai, tôi muốn đến thăm ông ấy, đi, tôi dẫn đường cho. Bác Phúc Lai, cháu Nhị Cẩu đây. Nhị Cẩu, cháu đến đây làm gì? Đây là Lâm Thương, anh ấy muốn nói chuyện với bác. Chuyện gì? Mai bác còn phải đi làm sớm, không rảnh tán gẫu đâu. Bác Triệu, cháu muốn mời bác làm cùng. Tôi không làm đâu. Chuyện Tôn Đức Thắng để cháu lo. Bác chỉ cần nói, có muốn về làm cùng không? Cậu xử lý thế nào được? 3 năm trước con trai tôi đổ bệnh, đưa lên bệnh viện huyện, họ bảo phải chuyển lên tỉnh, cần 2.000 tiền cọc, tôi không có nổi, vay mượn khắp nơi, cuối cùng tìm Tôn Đức Thắng, hắn cho vay 2.000, lãi 3 phân, lúc đó cần cứu con gấp, tôi chẳng nghĩ ngợi gì mà điểm chỉ, sau con tôi khỏi bệnh, nhưng nợ thì trả mãi không xong, hắn bắt tôi lên tàu làm thuê, trừ dần vào lương, trừ nợ hàng tháng, thế mà tháng trả có 80 đồng, chẳng đủ trả lãi, 3 năm rồi, tôi làm như trâu, nợ càng trả càng nhiều, ông còn nợ bao nhiêu, cả lãi nữa, giờ lên hơn 13.000 rồi. Tên Tôn Đức Thắng này ép ông vào đường cùng rồi, có 13.000 đè nặng. Tôi không chạy được, cũng chẳng biết đi đâu. Bác Triệu này, nếu tôi trả nợ thay bác thì sao? Cậu, tôi nói gì? Tôi bảo nợ của Tôn Đức Thắng, tôi trả thay bác. Bác Triệu, đây là 13.000 đồng, nếu bác muốn, mai cứ tìm tôi trả thay bác trước, không tới thì thôi. Ông nhà, sao thế? Ai đến đấy? Nhị Cẩu với Lâm Thương. Lâm Thương, cái thằng đã ra ở riêng với bà Triệu Quế Lan ấy à? Ừ, chính nó tìm ông làm gì? Nó muốn tôi làm cùng nó. Ông nhà, nghe nói dạo này Lâm Thương đi biển, lần nào cũng đầy ắp cá. Ông theo cậu ta làm, chắc chắn kiếm hơn lão Tôn. Tôi đuổi cậu ta về rồi, ông nghĩ sao vậy? Người ta trả nợ cho ông, sao ông không nhận? Bà nghĩ kỹ đi. Tôi với cậu ta lạ hoắc, sao lại trả nợ cho tôi? Tôi sợ cậu ta giúp tôi, cũng chỉ để bóc lột tôi thôi. Người ta làm việc lớn, một chuyến kiếm mấy vạn, cậu ta cần gì ở ông, chẳng phải vì ông giỏi nghề biển sao? Nhưng bà biết lão Tôn là ai rồi đấy, lão ta quyền thế lắm, Lâm Thương vì tôi mà đắc tội lão, thì còn làm ăn gì được nữa, ông lo xa quá, sợ cái gì chứ? Ông à, mặc kệ cậu ta vì sao, miễn ông thoát khỏi lão Tôn là được, tôi thấy thế là tốt, nếu ông ngại không tiện nói, để mai tôi đi. Lâm Thương nghĩ thông rồi. Nghĩ thông rồi, nhưng tôi nói trước. Cậu trả nợ cho tôi nhận lòng tốt của anh, nhưng tôi còn sức lao động, tiền này tôi sẽ trừ dần vào công, không lấy không của anh. Được, có chí khí, nhưng nói trước nhé, thuyền tôi không nuôi người nhàn rỗi, có bản lĩnh hay không, phải thử mới biết. Anh muốn thử thế nào? Trước trưa nay vá xong lưới này, rồi sửa lại tấm ván thuyền kia, thế là đạt yêu cầu. Dễ thế thôi sao? Vá lưới, sửa thuyền, dân chài ai chẳng biết. Biết làm là một chuyện, làm tốt hay không lại là chuyện khác. Đúng là tay nghề lão luyện. Tay nghề vá lưới này, không mười mấy năm không làm được. Này, xong rồi đấy. Anh qua xem đi. Tôi qua đây, chú Phúc Lai, tay nghề chú đỉnh thật đấy. Làm nửa đời người rồi, chút việc này đáng gì. Tay nghề tốt lắm, chú Phúc Lai, sau này nhờ chú giúp tôi. Lâm Thương, đây là con thuyền anh mua 30 vạn sao? Nếu dạo này không ai đặt thuyền, thuyền này chắc là của tôi rồi. Đóng chắc chắn thật, chất lượng thuyền miễn chê. Lâm Thương, thuyền to thật, sàn tàu chở được khối hàng, dưới khoang còn có chỗ nằm. Lâm Thương, thuyền thế nào? Nhờ phúc cố thiếu, thuyền này chất lượng thật. Tôi chỉ nhắn một tiếng thôi. Tiền này là anh tự bỏ ra. Hai vị này là... Đây là bác Triệu Phúc Lai, bác là phó thuyền của ta. Lão ngư dân giàu kinh nghiệm nhất vùng, còn đây là bạn nối khố Lưu Nhị Cẩu, việc vặt trên tàu đều do cậu ấy lo. Được rồi, đủ người rồi, giờ ra khơi được rồi. Chết tiệt, Tôn Đức Thắng đến. Triệu Phúc Lai, gan mày to nhỉ, dám lén lút làm cho người khác. Tôn, bác Phúc Lai giờ làm cho tôi. Có gì thì nói với tôi, Lâm Thương, đám này không tử tế, Lâm Thương, tao là Tôn Đức Thắng, tao lăn lộn vùng này bao năm, chưa ai dám coi thường tao, biết điều thì để lão Triệu lại.
Chuyện này tôi coi như chưa từng xảy ra. Ông Tôn, ông làm thế hơi quá rồi đấy. Tôi qua đấy thì sao? Ông làm gì được tôi? Tôn Đức Thắng, ông nói lại lần nữa xem. Cố thiếu, sao cậu lại ở đây? Cố thiếu, hiểu lầm thôi, tất cả là hiểu lầm. Tôn Đức Thắng, ông vừa nói gì? Tôi nghe không rõ, ông nói lại lần nữa đi. Không, hiểu lầm thôi, đều là hiểu lầm cả. Hừ, còn không mau cút đi, anh Cố, anh giỏi thật. Tôn Đức Thắng nhìn như thấy mà ấy, lũ hề nhảy nhót. Khách sáo gì, lên thuyền đi. Mùi biển thơm thật đấy. Cố thiếu cứ như đứa trẻ lần đầu ra biển. Đàn cá gì đây? Dày đặc quá. Phía trước cây mộc lan 5 cây số, chạy hết tốc lực. Lâm Thương, chỗ này tôi từng đến rồi, không có cá đâu, lát nữa ông biết ngay. Chú Phúc Lai, giảm tốc đi. Chính là đây. Dưới này có cá đấy, sao tôi chẳng thấy bóng người nào? Chú Cố, Lâm Thương bảo có mà, chắc chắn có, cứ xem đi. Bác Phúc, bác thả lưới đi, máy này bác thạo hơn. Lâm Thương, lưới xuống 100 mét rồi, có thả tiếp không? Cứ thả xuống 300 mét đi. Lâm này, sao cậu biết dưới đó có cá? Trực giác thôi, chú Cố đừng hỏi nữa. Thằng Lâm này lạ thật, nó bảo có cá là có cá thật, anh em mình cứ chờ đếm tiền thôi. Lâm Thương, lưới tới 300 mét rồi, có kéo lưới không? Kéo lưới đi, hướng về phía đông nam, kéo tầm 500 mét. Cá vào lưới rồi. Bác Phúc ơi, dừng tàu, thu lưới. Lâm Thương, mẻ này được bao nhiêu cá? Kéo lên là biết ngay. Lý Đào, mẻ này chắc phải vạn cân đấy. Cá gì mà nhiều thế này? Cá thủ vàng hoang dã đấy, toàn là cá thủ vàng cả. Cá này có đắt không? Giá thị trường ít cũng 80 đồng một cân. Chú bảo có đắt không? Mẻ này chắc được 4-5 nghìn cân. Cứ tính 80 đồng một cân. Thế là gần 300 nghìn rồi. Đi biển mà lãi thế này. Tôi bảo cha tập trung vào đây. Tôi đi biển gần 20 năm. Lần đầu thấy đàn cá lớn thế. Chẳng lẽ tôi đang nằm mơ? Bác đừng ngẩn người ra nữa, mau phân loại cá đi thôi, chuẩn bị thả lưới tiếp. Đi với anh sướng thật đấy. Lâm Thương, bong tàu đầy rồi. Thả nữa không còn chỗ chứa. Triệu Phúc Lai nói, đổ cá xuống khoang đi. Cho trống bong tàu. Khoang thì đủ rộng. Nhưng thả thêm mẻ nữa. Tàu có quá tải không? Yên tâm, tôi dặn xưởng rồi. Tải trọng hơn tàu thường 3 phần. Thêm 2 mẻ vẫn chứa được. Đúng thế, tôi đã dặn kỹ xưởng đóng tàu. Toàn dùng vật liệu tốt nhất. Tải trọng không phải lo. Chú Phúc Lai ơi, chuẩn bị thả mẻ thứ hai. Hướng đông nam, sâu 300 mét. Bắt đầu kéo lưới.
Ông chủ, cậu chủ rơi xuống nước rồi. Ném phao cứu sinh mau. Cứu tôi với. Tôi không biết bơi. Cái gì kia? Tôi cũng không. Đó là cái thứ gì thế? Đừng nói nữa, tôi đưa cậu về. Về mau, cá mập tới rồi. Hả? Cái gì? Bạch tuộc? Nó tới rồi, bơi mau. Dịch và thuyết minh bởi bình luận phim. Nó chạy rồi. Cá mập chạy rồi. Nó sợ quá chạy mất rồi. Lâm Thương, cậu làm thế nào vậy? Cá mập thấy cậu là chạy mất dép. Chắc tại cá mập cũng sợ tôi đấy. Đừng hỏi nữa, khiêng cậu ta vào khoang đi, thay bộ đồ khô cho cậu ta. Đó là cái gì? Vừa rồi. Con cá mập đó hình như sợ mình. Lâm Thương, cảm ơn cậu chuyện vừa rồi. Nếu không có cậu, hôm nay tôi bỏ mạng ở đây rồi. Anh là người tôi đưa lên thuyền, tôi phải đưa anh về an toàn. Từ bé tôi muốn gì được nấy. Chưa bao giờ biết sợ là gì. Hôm nay mới biết sợ. Anh Cố ơi, anh không biết đâu, con cá mập vừa rồi cách anh có chục mét. Tôi là nhị cẩu đây, đừng nói gở. Dù sao thì, tôi nợ anh một mạng. Sau này ở tỉnh có việc cứ tìm tôi. Cậu Cố quá lời rồi. Chú Triệu Phúc Lai ơi, kéo mẻ lưới thứ hai đi chú. Mẻ này chắc được nhiều lắm đây. Mẻ này hình như còn nhiều hơn mẻ trước. Dù đã chuẩn bị tâm lý rồi. Nhưng mà nhiều quá. Con này ít cũng 5 cân. Tôi làm ở xưởng cá quốc doanh mấy năm chưa chắc thấy. Con này phải hơn 6 cân, chú Lai, loại này giá thị trường sao à? 120 một cân, loại này còn đắt hơn. Tính cả mẻ trước, chắc cũng hơn triệu rồi nhỉ? Tôi làm nghề này chưa phục ai. Hai mẻ lưới này tôi phục cậu rồi. Cậu đúng là ra khơi là đầy khoang. Mau phân loại đi. Bác đổi chỗ đi. Không bắt cá nữa. Thế bắt gì? Lên lưới là biết. Bác Phúc Lai thả lưới. Kéo lưới lên. Cá gì thế này? Toàn thân đỏ bạc, đẹp thật đấy. Đây là cá điêu thật, cá điêu hoang dã trên 1 cân, giá thị trường 150 đồng 1 cân, con này phải 5 cân, trời đất ơi, một con 750 đồng, phát tài thật rồi.
150 đồng một cân đấy. Đừng ngẩn người ra nữa, làm việc thôi. Điểm sáng vàng, lại là nó. Lần trước giúp mình tìm được ngọc ốc, lần này sáng rực rỡ hơn hẳn. Chẳng lẽ còn thứ quý hơn ngọc ốc? Lâm Thương, sao thế? Nhị Cẩu, bác Phúc Lai, lái về hướng đông nam, chạy hết tốc lực. Lâm Thương, đi hướng đó là ra khơi xa đấy. Sắp tới biển xa rồi. Thuyền mình tuy tốt, nhưng ngoài khơi sóng dữ lắm. Lỡ gặp thời tiết xấu, nguy hiểm lắm chú ạ. Bác Phúc, có nguy mới có cơ. Nhưng bác nói cũng đúng, ngoài khơi nguy hiểm hơn nhiều. Thôi, mình biểu quyết đi. Tôi muốn thử, còn các ông? Anh Lâm, cơ hội là gì thế? Tôi chưa rõ. Nhưng linh tính bảo tôi, đồ đó quý giá vô cùng. Bác Phúc, ngoài đó nguy thế sao? Ngoài khơi khác gần bờ. Sâu, sóng lớn lắm. Trời trở mặt nhanh lắm. Thuyền mình tuy chắc, nhưng không phải tàu Viễn Dương. Lỡ gặp bão tố, không chịu nổi đâu. Lâm Thương, cậu bảo có đồ quý, thì chắc chắn có tôi. Tôi theo cậu từ đó đến nay, chưa bao giờ cậu để tôi thiệt. Cậu muốn đi, thì tôi đi cùng. Tôi ra đây để trải nghiệm. Đã trải nghiệm, thì chơi lớn luôn, giờ mà quay đầu, thì phí công quá. Các chú còn trẻ mà dám đi. Tôi già rồi, đánh cá nửa đời người mà giờ lại chùn bước thì còn mặt mũi nào. Nhưng nói trước này, trời trở gió là, phải về ngay, bác yên tâm. Cháu không đùa với tính mạng mọi người đâu. Lâm Thương, tới khơi xa rồi. Không đi tiếp được đâu, dừng ở đây thôi. Bác Phất Lan, thả lưới đi. Lâm Thương, sâu 300 mét rồi, thả tiếp không? Thả tiếp. Sao thế nhỉ? Chắc lưới vướng đá ngầm rồi. Dưới này địa hình phức tạp lắm, toàn vách đá với đá ngầm, dễ mắc lưới lắm. Chuẩn bị đồ lặn cho tôi. Tôi xuống xem sao. Lâm Thương, không đùa được đâu, chỗ này sâu phải 400 mét đấy, cậu xuống đó nguy hiểm lắm. Cháu biết mà, Cố Thiếu, Bắc Phất Lan, hai người cứ ở trên tàu đợi, Nhị Cẩu, đưa đồ lặn cho tôi. Nếu nửa tiếng tôi chưa lên, các ông kéo dây nhé. Ngay phía trước rồi. Cá mú rồng. Nếu con cá mập kia không phải ngẫu nhiên, cá mú rồng này chắc cũng sợ tôi. May mà đoán đúng. Vỏ sò to thật. Sống bao năm rồi nhỉ? Viên ngọc to quá, tôi mới thấy lần đầu. Lâm Thương, anh làm tôi sợ chết khiếp. Anh mà không lên, tôi kéo dây đấy. Lần sau đừng mạo hiểm thế. Biển sâu gần 500 mét. Lỡ có chuyện gì, cứu không kịp đâu. Lâm Thương, chuyến này xuống. Có thấy gì hay không? Mọi người xem, ngọc trai này. Viên ngọc to quá. Lâm Thương, cậu tìm được bảo vật gì thế? Đây là vua ngọc trai. Cố Thiếu, ông biết món này à? Tôi từng sưu tầm vài viên thượng hạng. Nhưng so với viên của cậu, thì chẳng là gì cả. Ngọc trai loại này hiếm lắm, đúng là cực phẩm chân châu rồi. Thứ này là báu vật độc nhất vô nhị. Anh Hổ, viên này đáng giá bao nhiêu? Nếu đem ra đấu giá, chắc chắn không dưới 1 triệu. Thậm chí có thể hơn 2 triệu. Anh Cổ, anh nói lại xem. Viên này bao nhiêu tiền? 1 triệu là nói giảm đấy. Nếu gặp phiên đấu giá lớn, gặp người biết chơi, biết thưởng thức, bán 2 triệu là chuyện thường. 2 triệu, trời đất ơi!
Tổ tiên 18 đời nhà tôi, chắc cũng chưa thấy nhiều tiền thế. Tôi lênh đênh trên biển 20 năm, thương vụ lớn nhất từng nghe, cũng chỉ 10 mấy vạn thôi. Lâm Thương, chuyến này của cậu, phá kỷ lục cả huyện ta rồi, kỷ lục 100 năm đấy. Thôi, đừng ngẩn người nữa. Về thôi, quay thuyền về thôi, đúng, về thôi, không về nhanh, tôi sợ lên cơn đau tim mất. Lâm Thương, tôi cứ như đang mơ. Trân châu triệu bạc, không dám nghĩ. Ngày dài còn ở phía trước, hôm nay mới chỉ bắt đầu thôi. Anh Lâm, tôi có việc muốn bàn với anh. Việc gì thế? Cha tôi mê sưu tầm ngọc trai lắm. Trong phòng sách cụ có tủ trưng bày riêng, chứa đầy những viên ngọc trai, cụ sưu tầm bao năm nay, nhưng viên ngọc trai quý này thì cụ chưa từng có. Tôi dám chắc, cha tôi mà thấy viên ngọc này, thế nào cũng mê tít. Vậy ý anh là muốn tôi bán lại cho cha anh? Anh Lâm yên tâm, tôi không để anh thiệt đâu, để tôi về thưa với cha, mời cụ đến xem hàng, giá cả đảm bảo cao hơn thị trường. Cậu cố, tôi tin cậu. Nhờ cậu làm mối giúp nhé. Được, chốt vậy nhé. Lâm Thương, lần này cậu lại đánh được hàng gì ngon? Mở khoang thuyền ra, cho ông thủ chức xem qua. Chú Lâm không làm tôi thất vọng. Chú Lâm, lô hàng này chú tính sao? Cá vược 3 tạ, 24 vạn, cá cháp 1 tạ rưỡi, 22 vạn năm, tổng cộng 46 vạn năm. Được, tôi lấy hết. Chào bác Cố. Chào cậu Lâm. Nhà họ Cố nợ cậu một ân tình. Viên ngọc mang tới chưa? Sáng mà không chói, trong mà không đục. Bố, con nói đâu sai. Viên này đáng giá 2 triệu không? 2 triệu 3, cậu Lâm à? Cậu thấy giá này thế nào? Bố, sao trả cao thế? Viên ngọc này đáng giá đó. Bác Cố sòng phẳng, chốt nhé. Đa tạ bác Cố. Sau này ta cùng một thuyền, cùng làm ăn lớn nhé. Lâm Thương, nhiều quá rồi. Không nhiều, tôi tính rồi. 27 vạn là phần anh. Chú Phất Lai, phần của chú. Tôi mới tới không lâu. Nhiều quá, nhiều quá. Bác là phó thuyền của tôi. Cầm lấy, đừng từ chối.
Hai người, ta mới bắt đầu thôi. Tiền chỉ có nhiều hơn thôi. Lâm Thương, tôi theo anh. Anh bảo sao tôi nghe vậy. Đi thôi. Anh làm gì? Tôi định dỡ nhà mình ra, xây lại cái mới rộng đẹp hơn. Mấy năm qua khổ cho em và Tiểu Ngư rồi, nhà mình mùa đông thì lùa gió, mùa hè lại dột mưa, Tiểu Ngư 5 tuổi rồi, chẳng có nổi phòng riêng, tôi muốn cho hai mẹ con một mái nhà tử tế. Bố ơi, mình xây nhà to thật à? Đúng rồi, bố xây cho con nhà to đùng, đẹp tuyệt vời luôn, bố là người tuyệt nhất thế gian. Lâm Thương, lấy được anh là điều hạnh phúc nhất đời em. Lâm Thương, thằng bé này phất thật rồi, nhà này chắc nhất làng mình rồi. Chứ còn gì nữa, tôi sống nửa đời người, đây là lần đầu tiên thấy cái nhà oai thế này ở làng mình. Mẹ ơi, nhà mới to quá. Tiểu Ngư chạy chậm thôi, ngã đấy. Trời đất ơi, con tàu đánh cá to thế này, đời tôi mới thấy lần đầu. Con tàu này chắc chứa được nửa số thuyền trong làng mình mất. Mọi người nhìn cái cần cầu kia, thế này mà quăng lưới xuống thì được bao nhiêu cá nhỉ? Lâm Thương, tàu về rồi. Đúng là tàu tốt thật. Anh Lâm, thế nào? Tàu này ưng ý chứ? Cậu Cố, quá ưng ý rồi, chất lượng vượt xa mong đợi của tôi. Tôi đã bảo xưởng dùng loại vật liệu tốt nhất đấy, đóng theo tiêu chuẩn tàu viễn dương cao cấp nhất, đừng nói là gần bờ, dù ra khơi 10 ngày nửa tháng cũng hoàn toàn không vấn đề gì. Thép vỏ tàu dày hơn tàu thường 3 phần, động cơ là loại mới nhất đấy. Hồi tôi còn làm ở ngư trường quốc doanh, chưa từng thấy con tàu nào tốt thế này. Lâm Thương, anh lên xem đi, tàu này oai quá đi mất, lên xem cùng nhau đi. Bố ơi, tàu to quá. Đây là tàu mới của bố. Sau này bố lái tàu ra khơi, bắt cá to cho Tiểu Ngư nhé. Bố giỏi quá, Lâm Thương, vào xem buồng lái đi, xịn hơn tàu cũ nhiều. Tôi đi biển bao năm, chưa thấy máy móc nào ngon thế, tàu này mà về tỉnh cũng thuộc hàng nhất. Anh Lâm, tàu này tôi dặn kỹ rồi, radar, định vị đều là hàng nhập, độ chính xác máy giỏ hơn hẳn tàu thường, có nó, mình ra khơi xa được rồi. Lâm Thương làm lớn thật rồi. Bà con thấy chưa? Tàu mới của Lâm Thương đấy, tàu Viễn Dương, tàu làng mình, con này nhất. Chứ còn gì nữa, nghe bảo mất cả triệu đấy. Mẹ kiếp, thằng Lâm Thương, nó mà có tàu to thế này, tiền đó đáng lẽ là của tôi. Ai cho mày đứng xem, nợ tao trả hết chưa? Mà còn đứng đây hóng. Ông chủ bớt giận, tôi đi làm ngay. Tàu này là khởi đầu mới. Từ hôm nay, tôi, Lâm Thương sẽ đưa mọi người ra khơi, đánh bắt những mẻ cá lớn. Mọi người sẵn sàng chưa? Lâm Thương, cứ chỉ hướng đi, chúng tôi theo anh tới cùng. Triệu Phúc Lai tôi tuy già rồi, nhưng xương cốt vẫn còn cứng cáp. Lâm Thương đi đâu, tôi theo đó. Lâm huynh, đừng nói nhiều nữa, xuất phát thôi. Từ hôm nay, bắt đầu từ con tàu này, con đường của Lâm Thương tôi mới thực sự bắt đầu. Tâm thư gửi đến những người bạn thân thiết của Bình luận phim Channel. Chào mừng các bạn đến với Bình luận phim Channel, nơi chúng ta cùng nhau bước vào những câu chuyện đầy cảm xúc, xuyên qua không gian và thời gian, khám phá những thước phim trùng sinh, xuyên không, tình cảm và cả những triết lý sâu sắc về cuộc đời. Mỗi bộ phim là một chuyến hành trình, đưa ta đến với những ký ức hoài niệm, những khoảnh khắc nuối tiếc, để rồi từ đó ta trân trọng hơn hiện tại và hiểu rõ hơn giá trị của những điều bình dị quanh mình. Đó có thể là câu chuyện về một người quay trở lại quá khứ để sửa chữa sai lầm, hay một vị thần y xuống núi cứu giúp thế gian, hoặc những mối tình đầy trắc trở nhưng đậm chất nhân văn. Chúng tôi tin rằng điện ảnh không chỉ để giải trí, mà còn là những bài học cuộc sống, là tấm gương phản chiếu tâm hồn, giúp mỗi người tìm thấy một phần bản thân trong từng câu chuyện. Và trên hành trình này, sự đồng hành của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục sáng tạo và mang đến những nội dung chất lượng nhất. Cảm ơn tất cả những khán giả thân yêu đã luôn ủng hộ, lắng nghe và chia sẻ cùng Bình luận phim Channel. Hãy tiếp tục cùng chúng tôi khám phá những câu chuyện hay, để mỗi video không chỉ là những thước phim, mà còn là những cảm xúc đáng trân quý trong cuộc đời. Trân trọng, Bình luận phim Channel.